Ả Vân Kỳ này vào ngày đại hôn bị vạch trần thân phận tiên kim giả, lại vì Hạ Xuân Dược bị Hoắc tướng quân biết được, giờ còn giả vờ tự vẫn, tướng quân chắc chắn sẽ bỏ Ả ta. Bổn công chúa giả vờ tự vẫn, ngươi chờ mà xem, chờ Khưu Tư được gửi sang Hầu phủ ký tên, Ả ta sẽ bị tống ra khỏi tướng quân phủ. Ai mà ngờ ta. Chiêu Ninh trưởng công chúa của Đại Thịnh Triều, quyền khuynh thiên hạ, nuôi vô số nam sủng, sau một giấc ngủ lại xuyên vào chính thoại bản cho người khác bị đặt về ta, trở thành phản diện độc ác trùng tên trùng họ, đích nữ của Vĩnh An Hầu phủ, Vân Kỳ. Đã tới đây rồi, ta tuyệt đối không để ngươi rơi vào kết cục không ai nhặt xác. Con đường sau này, bổn công chúa sẽ tự mình đi. Vận mệnh này ta tự mình định đoạt. Sao hả ta lại khác hẳn với hồi sáng thế? Ta còn tưởng là ai? Chẳng phải tiên kim giả của hầu phủ mới gả vào Khoác gia hôm qua sao? Ngực không một chữ, thân phận cũng là trộm được, cũng chỉ dám dùng thủ đoạn thấp hèn như Hạ Dược. Ta là tiên kim giả thì đã sao? Ta là thiếu phu nhân được Khoác gia lễ hỏi đàng hoàng, cho dù muốn hư ta thì cũng là chuyện của Khoác gia, không đến được một nha hoàn như ngươi nói ra nói vào. Ta chỉ tiếp bất bình thay cho gia. Đau lòng cho Khoác Kiêu, ngươi cũng xứng à? Gia quy của Khoác gia đối với đám nô tài phạm thượng để xử trí thế nào nhỉ? Phả miệng 50 cái, bán sang Nam Cương. Thiếu phu nhân, nô tỳ sai rồi. Thiếu phu nhân tha mạng, nô tỳ không nên nói bậy. Tăng ca đó hôm nay Khoác Kiêu về phủ rồi. Phiền ngươi chuyển lời giúp ta. Trước khi hưu ta muốn gặp chàng một lần. Dạ. Kiếp trước ở trưởng công chúa phủ, từng hưởng hết Mỹ Nam Giang Nam, nuôi vô số nam sủng, nhưng chưa từng gặp kẻ nào lạnh lùng khó thuần phục như này. Ngươi muốn gặp ta làm gì? Lại là màn kịch gì đây? Muốn giả vờ đáng thương trước mặt ta, cầu xin ta đừng hưu nàng ta sao? Tướng quân, cuối cùng ngài cũng đến. Tướng quân, Khổ nhục kế vô dụng với ta. Ngươi không thể tiếp tục ở lại tướng quân phủ nữa. ngài nhất định phải tùy tình với ta như vậy sao? Ngươi trói ta sao? Chóng mặt quá. Nàng ta hạ thuốc ta từ lúc nào vậy? Tướng quân tuy mặt lạnh, nhưng lòng dạ lại ấm áp. Đây là mục đích ngươi gọi ta đến đây sao? Ngươi tưởng làm như vậy là có thể ở lại sao? Tướng quân chắc hẳn đã nghe qua lời đồn về ta ở trong kinh đùa chứ. Ai cũng bảo ta bản tính lẳng lơ. Đã vậy, chi bằng ta chứng thực lời đồn. Hơn nữa, ta và tướng quân là phu thê ân ái chẳng phải là chuyện đương nhiên sao? Chần chừ thêm, lỡ không còn là phu thê, chi bằng lúc này tranh thủ thời cơ. Dù sao, người đàn ông tốt như tướng quân cũng không dễ tìm. Nữ nhân đó đâu? Lão phu nhân, tướng quân đang trong phòng nói chuyện với phu nhân ạ. Cái gì? Kiều Nhi, Kiều Nhi, Đừng vào. Con và phu nhân có chuyện cần bàn. Con sẽ giải quyết mọi chuyện. Mẫu thân không cần phải lo lắng. chúng ta đi. Tướng quân, ngài đối với ta thật tốt. Những lời ngươi vừa nói là thật lòng sao? Đương nhiên là thật rồi. 3 năm trước, khi tướng quân đại thắng trở về, giữa đám đông, khoảnh khắc ta nhìn thấy tướng quân ghiềm ngựa, quay đầu nhìn Bá Tánh,
trong lòng ta đã khắc sâu hình bóng của ngài. Từ đó ta ngày đêm nhung nhớ tướng quân, nhưng phận nữ như khuê cát như ta vốn chẳng có cơ hội được gặp ngài. Những giờ học nữ công ta đều bỏ dở, lén lút vào tàng tư cát xem binh thư, nghĩ rằng làm vậy có thể hiểu về tướng quân thêm một chút. Nhưng ta thực sự rất ngốc, đọc thế nào cũng không hiểu. Chuyện hạ thuốc tướng quân ta có điều che giấu là lỗi của ta. Vậy nên nếu tướng quân nhất quyết muốn hư ta tuyệt không oán thán. Ngươi đứng dậy trước đi. Đây là cái gì? Bị lộ tẩy rồi, trăm cài tóc gì thế này, trơn như vậy. Mùi hương này quả nhiên là ngươi lại hạ thuốc ta. Dân Kỳ, ngươi giỏi lắm. Chẳng qua là muốn để lại cho ngài chút kỷ niệm khắc cốt ghi tâm thôi, khiến ngài đời này mỗi khi nhìn thấy nữ tử khác đều cảm thấy nhạt nhẽo vô vị. Ta chỉ hy vọng lần đầu tiên của ta và tướng quân có thể lưu lại ấn tượng sâu sắc. Nàng ta còn tỏ ra ấm ức. Người này đúng là miên toàn dối trá. Ta sẽ sai người gửi hưu thư đến hầu phủ. Sớm mai hãy thu dọn đồ đạc rời khỏi tướng quân phủ đi. Từ nay về sau chúng ta sẽ không còn bất cứ quan hệ nào nữa. Bị hư rồi. Tốt quá, đạt được mục đích. Ta đã từng tưởng qua quốc yến, nếu thực sự bắt ta cả đời này thủ tiết bên cạnh một nam nhân thì thà rằng lúc đầu bị quăng ra bãi ta ba còn hơn. Tiểu thư, tiểu thư, tiểu thư, sao ngươi lại đây? Nô tỳ là nha hoàn của tiểu thư, đương nhiên phải theo tiểu thư. Tiểu thư lại tướng quân phủ, nô tỳ sẽ bên hầu hạ. Tiểu thư về hầu phủ, nô tỳ đương nhiên cũng đi theo. Ngươi có biết hiện tại đích nữ của Vĩnh An hầu phủ đã là người khác không? Vậy cũng phải về phủ nghe theo lão gia và phu nhân. Tiểu thư một ngày là tiểu thư, nô tỳ một ngày vẫn là nô tỳ. Trước đây ta đối xử với người không tốt mà ngươi lại trung thành đến thế. Tiểu thư chỉ là hơi nóng nảy chút thôi. Năm đó mẹ nô tỳ bệnh nặng, nếu không phải tiểu thư cho phép nô tỳ xuất phủ chăm sóc thì ngay cả gặp mẹ lần cuối cũng không làm được. Nguyên chủ Dê Tuệ Hòa khóc lóc phiền nhiễu nên cho phép nàng ta xuất phủ, lại được nha hoàn này ghi nhớ ân tình. Vậy thì đi cùng ta đi. Dạ. Hầu phủ, lát nữa mới có kịch hay để xem. Đúng là nhục nhã tột cùng. Trước thì bị vạch trần thân phận giả, nay lại bị hưu bởi phủ tướng quân, đuổi ra khỏi phủ. Bây giờ cả kinh thành đều đang cười nhạo hầu phủ ta nhân nhầm thiên kim, nuôi phải một thứ không biết liêm sỉ. Phụ thân, mẫu thân, hai người bớt giận, đừng để tức giận hại thân. Phụ thân, Dân Kỳ này độc ác vô cùng. Nếu ả dám quay về, hầu phủ chúng ta cũng trực tiếp đuổi ả ra ngoài. Lão gia, phu nhân, vị bị tướng quân phủ đuổi đi kia đã quay về rồi. Đây chẳng phải là đích nữ cành vàng lá ngọc của hầu phủ sao? Có vài người chắc không phải vẫn nghĩ mình là tiểu thư hầu phủ cao cao tài tượng như trước đó chứ. Còn có mặt mũi quay về Vĩnh An hầu phủ chúng ta. Lan Hương cô nương nhìn xem, phấn trên mặt nàng ta lem luốc cả rồi, chắc là đã khóc suốt dọc đường. Cũng không lạ, dù sao bỗng chốc từ thiên kim tiểu thư biến thành con hoang, là còn bị hư sau ngày đại hôn. Sao có thể không khóc? Lan Hương này vốn là tiền nữ thân cận của nguyên chủ nhiều năm, ngoại trừ A Sửu, nàng ta chính là người bị trách mắng nhiều nhất. Giờ đây thân phận đảo ngược, nàng ta liền thừa cơ trèo lên đầu ta. Người dám đánh ta? Có gì không dám. Tên của ta hiện vẫn còn trong gia phả của Vĩnh An hầu phủ. Còn ngươi, chẳng qua chỉ là một đôi tỳ đã ký văn tự bán thân, dám nói chuyện với chủ tử như thế sao? Ngươi tưởng mình vẫn là đại tiểu thư sao? Ngươi chẳng qua là gì? Ngày nào gia phả chưa xóa tên ta, ngày đó ngươi phải quỳ xuống gọi ta một tiếng đại tiểu thư, hiểu chưa?
Lão gia, phu nhân, không xong rồi. Vân Kỳ đánh vào đây rồi. Nó phản rồi. Phụ thân, mẫu thân. Phụ thân, mẫu thân. Ngươi câm miệng. Ngươi vốn dĩ không phải là huyết mạch của hầu phủ chúng ta. Ngươi còn mặt mũi gọi phụ thân mẫu thân sao? Vậy ta nên gọi là gì? Phụ thân giả, mẫu thân giả. Ngươi, đủ rồi. Uổng công hầu phủ ta bao nhiêu năm nay nuôi dưỡng ngươi như ngọc quý trong tay. Không ngờ được bản tính ngươi lại độc ác hèn hạ đến vậy. Này thân thế của ngươi, e là ngươi cũng đã rõ rồi. Hầu phủ tuyệt đối không chứa chấp ngươi. Phụ thân, lão gia. Phụ thân, người không sao chứ? Ngồi đi. A Sửu, khóa đa cũng không xấu. Mặc y phục của ta cũng xinh đẹp thật đó. Nữ nhân độc ác này sao còn dám gọi ta là A Sửu? Phụ thân, mẫu thân, nếu muốn đuổi con gái ra khỏi hầu phủ, chi bằng xem cái này trước đi. Ngày 27 tháng 3 năm Vĩnh Hy thứ 17, ngầm câu kết với Trần Quyền sát tẩy mã của Thái tử tại Duyệt Lai khách điếm phía Tây Thành. Mật bàn chuyện kéo bè kết cánh. Người viết cái gì đây hả? Sao vậy? Phụ thân không biết chữ sao? Những chuyện mà ngươi viết, ta làm khi nào hả? Phụ thân quả thật chưa từng làm những chuyện này. Bởi vì là do con bịa ra đó. Ngươi, Có điều, nếu những tội trạng này do chính miệng con nói ra, truyền đến tai bệ hạ, cho dù bệ hạ trong lòng có nghi ngờ, cũng sẽ nảy sinh hiềm khích với hầu phủ này thôi. rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Thứ con muốn cũng chẳng nhiều. Chỉ cần hầu phủ công bố với bên ngoài nhận con làm dưỡng nữ, trên dưới trong phủ tiếp tục gọi con là đại tiểu thư là được. Làm được những điều này, con gái tất nhiên sẽ không ra ngoài nói lung tung. Con cũng là người biết điều, chút ảnh hiên ở Tây Viện cũng được. ỷ Quan Uyển con dừng lại cho nhị muội ở. Con chỉ giữ mình tuệ hòa để hầu hạ là đủ, không cần làm phiền người khác trong phủ. Dông ơn bội nghĩa, không thể giữ lại. Phụ thân, người sẽ không muốn lấy mạng con đó chứ? Phụ thân nuôi nấng con bên cạnh từ nhỏ, chắc hẳn sẽ không nhẫn tâm như vậy đâu. Hơn nữa, con đã dám thẳng thắn nói chuyện với người thì đã chuẩn bị sẵn đường lui rồi. Thật không ngờ, nuôi nấng bao năm qua không phải thứ vô ơn, mà là thứ lòng lan gia thú đến khó đối phó. Vậy phụ thân, mẫu thân, con xin phép lui trước. Lão gia, phụ thân, lão gia. Tiểu thư, bên trong vừa dơ vừa bừa, người ở ngoài này đợi chút. Tiểu thư, tiểu thư, mời ngồi. Tiểu thư, người cứ ngồi nghỉ ngơi, nô tỳ đi dọn dẹp. Đã thất thế phải ở Tây Viện, mà vẫn còn ra vẻ đại tiểu thư sao? Thứ đệ của nguyên chủ, con trai của Trịnh Diên Nương, Vân Tửng Trừng. Ngoài ta ra, e rằng không ai biết, Trịnh Diên Nương xuất thân nha hoàn, vốn là độc nữ của cự phú Thẩm Thị Giang Nam. Trong cốt truyện gốc, nguyên chủ đã sỉ nhục Vân Tửng Trừng đủ điều, như Vân Tịch Nguyệt, tâm địa luyện lương, lại như một tia sáng chiếu rọi hắn. Sau này, số gia sản khổng lồ hắn thừa kế từ tổ phụ sẽ cam tâm tình nguyện dần đến trước mặt Vân Tịch Nguyệt, mặc nàng ta sử dụng. Đang thiếu bạc, lại có một đệ đệ hái ra tiền trong tương lai, dần đến tận cửa. Ngươi có công chạy tới đây chỉ để chê cười ta sao? Có lẽ ông trời có mắt, ác giả ác báo. Mới không lâu trước đây, đại tiểu thư hầu phủ còn đứng trên cao nhục mạ ta, nay lại rơi vào kết cục thế này. Vân Tửng Trừng, chẳng lẽ ngươi không muốn biết mỗi từng người bị bán đi đâu sao?
Ngươi biết mẫu thân ta đang ở đâu sao? Ta có biết hay không, tùy thuộc vào thái độ của ngươi. Nếu ngươi thật sự muốn biết, chi bằng giờ khởi đêm nay đến phòng tìm ta. Không đồng ý, từ đâu đến thì về đó đi. Biết ngay mà. Người này căn bản không có lòng tốt như vậy. Cho dù có biết tung tích của mẫu thân, cũng tuyệt đối không dễ dàng nói cho ta biết. Ngươi gọi ta tới đây đã muốn làm gì? Tuệ Hoa, ngươi lùi xuống trước đi. Dạ. Lại đây. Quỳ xuống, lau cho ta. Ta đâu có nói muốn ngươi dùng vải lau khuôn. Nàng ta coi ta là gì chứ? Dù đã xa cơ thất thế mà vẫn cao ngạo như vậy. Sao? Giận rồi? Không có. Như vậy được chưa? Đương nhiên là chưa. Ngươi sẽ không cho rằng hôm nay ta gọi ngươi tới là để lau chân cho ta đó chứ. Ngươi còn muốn ta làm gì? Bây giờ cởi y phục ra đi. Trước khi đến đã tắm chưa? Tắm rồi. Vậy lên đó làm ấm giường cho ta. Ngươi có biết mình đang nói gì không? Thời tiết này thật sự quá lạnh. Cái nơi tồi tàn này ngay cả lò sưởi cũng không có. Hơn nữa, để làm ấm giường cho tỷ tỷ chẳng phải chuyện đương nhiên sao? Còn ngay ra đó làm gì? Lên đi. Được rồi, có thể dậy rồi. Nàng ta quá nhiên chỉ coi ta như một vật làm ấm giường, dùng xong là dứt bỏ. Lát nữa lúc đi nhớ giúp ta thổi tắt nến. Khi nào ngươi mới chịu nói tung tích của mẫu thân ta? Xem tâm trạng ta đã. Ngươi sao vậy? Đau dạ gì? Đang yên đang lành, sao lại đau dạ dày? Buổi tối ngươi không ăn gì sao? Mấy thứ đồ dành cho hạ nhân ta không thèm ăn. Tự làm tự chịu.
Đáng đời. Quay lại rồi. Không yên tâm về ta sao? Đây là cái gì? Lúc này nhà bếp không có người, ta trộm đó. Không phải trước đây ngươi thường ăn loại điểm tâm này hay sao? Ngươi không sợ bị người khác phát hiện sao? Phát hiện thì phát hiện, cùng lắm là bị phụ thân mắng, là hạng không ra gì thôi. Uống nước đi. Không ngờ ngươi lại quan tâm đến ta như vậy. Ta chỉ sợ ngươi chưa kịp nói ra tung tích của mẫu thân đã mất mạng rồi. Tiểu thư, hay là người ăn chút gì đi, đừng để đói hại thân. Không vội, đợi thêm chút nữa. Ngươi ăn cái này đi. Tiểu thư, sao Tam thiếu gia lại đổ phần của mình cho người? Chắc là hắn sợ ta lại không chịu ăn sáng, đói mất mạng đó mà. Trước kia tiểu thư từng bao phen bắt nạt Tam thiếu gia chẳng những không oán, lại còn mang bữa sáng của mình cho tiểu thư. Ngươi cũng ăn đi. Đại tiểu thư, vị tiểu thư mời người qua ỷ quan viện một chuyến. Không, là Chiêu Nguyệt viện. Viện này hôm qua mới đổi chủ, hôm nay đã đổi tên. Cứ như sợ người khác không biết. Giờ Vân Tịch Nguyệt mới là đích nữ thật của hầu phủ. Ngươi gọi ta đến đây làm gì? Tỷ tới rồi. Căn phòng này vốn là nơi ở của tỷ. Những y phục và trang sức này mẫu thân nói đều thuộc về muội, nhưng muội vẫn muốn để tỷ với chọn vài món mình thích. Dù sao tỷ vẫn là đại tiểu thư, trên danh nghĩa của hầu phủ truyền ra ngoài, e làm tổn hại thể diện hầu phủ. Thiên kim hầu phủ này chưa làm nổi một ngày mà thích nghi nhanh đến vậy, đã bắt đầu biết lo nghĩ cho thể diện của hầu phủ rồi. Vân Kỳ này sao lại dám? Rõ ràng ta mới là thiên kim hầu phủ, là chủ của viện này. Tỷ hiểu lầm rồi, muội chỉ muốn để tỷ mang theo chút kỷ vật. Nhưng mà không sao, nếu tỷ không thích thì thôi vậy, là muội không tốt, không nên nhắc lại chuyện cũ, khiến tỷ phiền lòng. Ai nói ta phiền lòng? Nếu ta không nghe lầm thì ngươi vừa nói để ta chọn y phục và trang sức ta thích mang đi, đúng vậy. Tuệ Hoa, tới khố phòng lấy một cái bao lớn nhất qua đây. Dạ. Bao lớn là ý gì? Đi lấy hết y phục trong tủ, trang sức trên bàn, mang đi hết. Dạ. Tỷ đang làm gì vậy? Muội đã chu đáo như vậy, ta đương nhiên không thể phụ tấm lòng của muội. Thể diện của thiên kim hầu phủ đều nằm ở chỗ y phục và hộp trang sức kia. Muội yên tâm, sau này ta nhất định sẽ ăn diện cao quý như muội, tuyệt đối không làm mất mặt hầu phủ. Tỷ. Nhưng ý của muội là để tỷ mang đi vài món thôi. Mấy món này ta đều thích cả. Không thì muội nghĩ trước đây ta bày biện chúng trong phòng để làm chướng mắt mình hay sao? Ta vốn để sỉ nhục nàng ta, sao nàng ta có thể... Chuyện này là sao vậy? Nhị ca, nhị thiếu gia minh xét, tiểu thư nhà nô tỳ lương tiện,
Mới bảo đại tiểu thư chọn vài món đồ cũ mang đi, không ngờ đại tiểu thư là trực tiếp sai người lấy bao tới, muốn vừa vét tất cả y phục và trang sức mang đi hết. Dân Kỳ, sao ngươi có thể không cần thể diện như vậy chứ? Sao ngươi dám gieo vét hết mấy thứ này mang đi chứ? Ta có gì mà không dám. Đồ đạc trong phòng này trước kia vốn dĩ đều là của ta. Nếu ngươi đã xót muội muội ruột của mình như thế, thì nên mua đồ mới cho Tịch Nguyệt muội muội mới phải. Ngươi để tiên kim của hậu phủ, mặc y phục ta từng mặc, dùng trang sức ta dùng, thật là mất mặt hậu phủ. Của ngươi sao? Những thứ này đều là của Nguyệt Nhi. Là trước kia người tu hú chiếm tổ, ngươi còn mặt mũi mà nói những thứ này là của ngươi sao? Là ta khóc lóc van xin đòi làm thiên kim giả sao? Ta cũng là nạn nhân. Có nạn nhân nào kiểu này không chứ? Tiểu thư, lần này tốt rồi, có chỗ y phục và trang sức này, người sẽ không cần mặc những y phục rách rác đó nữa. Đợi chút, lại đi. Lau mồ hôi trên mặt đi. Tiểu thư, người ngồi nghỉ đi, nô tỳ đi sắp y phục và trang sức cho gọn gàng. Khoan đã, người xem thích cái nào, chọn vài món đi. Tiểu thư, nô tỳ chỉ là hạ nhân, sao xứng nhận trang sức quý giá này của người? Sao lại không xứng? Nữ tử chúng ta xứng với những thứ tốt nhất thiên hạ. Đối tốt với bản thân một chút. Nào, cầm đi. Rõ ràng chỉ xem nàng ta là loại thực dụng ham mê quyền quý. Rõ ràng muốn cho nàng ta biết cái giá của việc tính kế ta. Nhưng mà khoảnh khắc hưu thư được đưa đi, lại không hề thấy vui vẻ. Đêm nhắm mắt, trong tâm ta không hiện lên mưu kế của nàng ta, mà chỉ còn hương tóc khi nàng ta ghé đến, là hơi ấm nơi đầu ngón tay lướt qua cổ tay ta, là chút tủi thân thoáng qua nơi đáy mắt lúc bị ta lạnh lùng đẩy ra. Còn đau hơn cả mưu tính của nàng. Ta vậy mà đã nhớ nàng ta, nhớ nữ nhân dùng thủ đoạn hèn hạ để leo lên giường của ta. Rõ ràng ta nên chán ghét, nên khinh bỉ, nhưng mà chút rung động, chút bản năng đáng ghét đó lại dây dẳng không sao mà dứt được. Hưu nàng ta lại giống như lấy đi một miếng thịt trên người vậy. Người không chịu yên phận như nàng ta, không còn hôn sự này trói buộc. Lúc này chắc là tướng quân không ổn rồi. Có người nhìn thấy dân đại tiểu thư đã đi. Đi đâu? Nói. Bẩm tướng quân, dân đại tiểu thư đã đi Nam Phong quán. Chưa từng có nữ nhân nào lại dám đối xử với ta như vậy. Trong thoại bản có viết, bên ngoài không ai hay biết thân phận thật của Kỳ Trước. Thực chất lại là thất hoàng tử do hoàng hậu sinh ra. Không lâu nữa, hắn sẽ khôi phục thân phận hoàng tử. Mối quan hệ như vậy, đương nhiên phải đến làm thân trước rồi. Tiểu nương tử, người là... Ta muốn gặp Kỳ công tử của các ngươi. Việc này e là không được. Kỳ công tử nhà ta chưa từng tiếp khách. Trừ phi... Trừ phi cái gì? Trừ phi người có thể đối được câu đối mà Kỳ công tử đưa ra. Công tử nhà ta chỉ gặp người có cùng chí hướng. Nếu câu đối của người khiến công tử hài lòng, có lẽ công tử nhà ta sẽ chịu gặp mặt người một lần. Có điều, câu đối của Kỳ công tử đưa ra đến nay vẫn chưa có ai đối lại được. Không biết có thể xem qua không? Được. Đúng là khó đối. Tên Kỳ Trước này chỉ thiếu nước viết thẳng được làm phiền ta lên giấy nữa thôi. Làm phiền lấy cho ta cây bút. Được. Mời đi lối này. Mang vào cho công tử nhà ngươi đi. Cô nương, mời đi bên này. Công tử nhà ta nói mời cô nương gặp mặt.
Ta nghe Lý Quản sự nói, người đó được vé sao là một cô nương. Nhìn tuổi tác của cô nương nhỏ hơn ta tưởng tượng. Mời. Công tử cũng có dung mạo kinh diễm hơn ta nghĩ. Hạt dân phá hán nguyện, nhiệt tủ tan băng xương, đem nỗi cô quạnh và mệt mỏi trong giấy trên, mở ra chút ấm áp của khói lửa nhân gian. Đây là rượu ta hầm nóng cho cô nương. Cô nương muốn nếm thử không? Rất thơm. Đây là rượu hoa quả ta tự tay ủ. Mơ xanh ngâm sương xuân 3 tháng, trộn quýt mật hấp cùng lá thông. Cuối cùng dùng nước tuyết phong kín vỏ, chôn dưới gốc mai. Mùi hương thanh ngọt, vào miệng tựa như ngậm đám mây mềm, lại có thể khiến xương cốt người ta say đến mềm nhũn. Cô nương, chớ có tham chén. Ngon. Dám hỏi cô nương muốn gặp ta là vì chuyện gì? Công tử muốn nghe lời thật lòng không? Đương nhiên. Ta nghe nói người trong kinh thành đồn rằng Kỳ công tử của Thấu Ngọc Lâu khuynh quốc khuynh thành, nên muốn tới xem thử có thật sự như lời đồn hay không. Vậy cô nương gặp rồi có thất vọng không? Mỹ nhân như ngọc. Ngọc đẹp có vết, cũng chỉ như hòn đá dở mà thôi. Thấy dung mạo này không còn tiếc nuối. Kỳ trước cuối cùng ta cũng nắm được điểm yếu của ngươi rồi. Thì ra Kỳ công tử cao ngạo lạnh lùng lại là một tên quẹt. Con hà kệ cánh nhà ngươi không thoát khỏi lòng bàn tay ta đâu. Đôi chân này của ta bị nãy phát hiện rồi. Ta thấy hơi chóng mặt, ra ngoài hít thở chút. Ta đã nói, rượu này rất dễ say. Đời người có mấy lần say, gặp mỹ tủ đương nhiên phải say ngay. Nàng muốn hôn ta sao? Được không? Nàng muốn hôn ta sao? Được không? Thiên kim giả của hậu phủ không giống như trong lời đồn chút nào. Hoắc tướng quân, công tử nhà ta đang tiếp khách, sao ngài có thể tùy tiện xông vào chứ? Các ngươi đang làm gì? Hoắc tướng quân chưa được cho phép đã tự ý xông vào, có phải là quá thất lễ rồi không? Kỳ công tử, ngươi và nàng ấy là thế nào? Chỉ là khách quý tham chén say rượu, lúc đứng dậy suýt ngã. Ta chỉ là đỡ nàng ấy mà thôi. Tướng quân, không lẽ nhìn nhầm gì rồi sao? Kỳ công tử, ngươi có biết dân tiểu thư là thê tử trước của tướng quân không? Chuyện này ta thật sự không biết. Có điều, nếu đó là thê tử trước, thì cô nương đây hoàn toàn có quyền tự do. Hoắc tướng quân, ngài hùng hổ xông vào như vậy, không lẽ là đã hối hận rồi sao? Nếu nàng ấy đã sai rồi, vậy để ta đưa nàng ấy về hầu phủ. Hoắc tướng quân, có phải quá coi thường ta rồi không? Nơi này là Thấu Ngọc Lâu, khách của ta cho dù là đại tướng quân đương triều cũng không thể tùy tiện đưa đi được. Các ngươi ồn quá đi. Hoắc tướng quân, ngài cũng đến xem rượu của Kỳ công tử sao? Rượu của Kỳ công tử thật sự rất ngon. Dân Kỳ, rốt cuộc nàng có đi theo ta không? Ôm ôm.
Chỉ là còn hát. Nàng ấy chơi chán cũng phải về nhà thôi. Tạm biệt Kiệt công tử, hôm khác ta lại tới. Dân Kỳ. Tướng quân, sao ta lại ở trên xe ngựa của ngài? Chuyện lúc nãy ở Thấu Ngọc Lâu, nàng hoàn toàn không nhớ gì sao? Ta nhớ ta đã gặp Kiệt công tử uống rượu mơ xanh của nấy ủ. Rượu mơ xanh Kiệt công tử ủ rất đẹp. Không, ý ta là Kiệt công tử rất ngon. Nàng đến Thấu Ngọc Lâu để làm gì? Nàng có biết đó là nơi nào không? Nàng là nữ tử, lại chẳng mang đến chút danh tiết nào sao? Chính vì biết rõ nên ta mới đi. Khoác tướng quân đã hư ta rồi, trong lòng ta vô cùng buồn bực. Tìm nơi mượn rượu giải sầu cũng hợp tình hợp lý thôi nhỉ. Huống hồ cả kinh thành đều đồn đại ta trời sinh lẳng lơ. Một người trời sinh lẳng lơ, thanh danh bại hoại như vậy, đến Nam Phong quán thì có sao? Nếu nàng ấy thật sự lẳng lơ, thì lúc ở bên ta sao có thể vẫn là thân xử nữ được chứ? Rõ ràng bị các kinh thành chỉ trỏ nghị luận đàm tiếu như vậy, vậy mà dân giả như không hề để ý. Có điều tướng quân đã hư ta rồi, vậy chúng ta đường ai nấy đi, việc ai nấy làm, ngài quản ta làm gì? Hôm nay ngài đến Thấu Ngọc Lâu tìm ta, không lẽ là thấy ta đi tìm nam nhân khác nên ghen đó chứ? Ta chỉ là tiện đường mà thôi, muốn mang mấy món mà nàng đã quên ở tướng quân phủ trả lại cho nàng thôi. Dù sao nên kết thúc êm đẹp. Khó cho Khoác Kiêu có thể tìm thấy thứ tầm thường thế này. Xem ra ta còn phải đa tạ tướng quân rồi. Bây giờ cũng đã muộn, ta xin phép về hầu phủ trước, không làm phiền tướng quân thêm nữa. Sự quấn quýt thân mật ngày hôm đó khiến ta thao thức không thôi, còn nàng ấy lại cư xử cứ như là quên sạch tất cả vậy. Rõ ràng những chuyện như này, nữ tử phải là người bận tâm hơn mới đúng chứ. Nàng thật sự không có gì muốn nói với ta sao? Nàng thật sự không có gì muốn nói với ta sao? Ta quả thực có lời muốn nói với tướng quân. Là gì? Tướng quân, ngài có thể... Nếu lúc này nàng ấy mở miệng cầu xin, có lẽ ta có thể cân nhắc lại chuyện giữa hai chúng ta. Ngài có thể cho ta mượn ít tiền không? Nàng nói cái gì? Hiện giờ ta không một xu dính túi. Nếu như ngài thật sự thương xót ta, có thể lấy bạc đè ta. Nàng thiếu tiền thì làm sao mà gặp được Kỳ chứ? Nghe nói trong kinh thành có người bỏ ngàn vàng cầu kiến hắn một lần cũng không được tội nguyện. Ta gặp Kỳ trước không dựa vào tiền bạc, mà là tài hoa. Đi đi. Chà đã. Nếu hiện tại nàng đã ngồi trên xe ngựa của ta, vậy cứ để xe ngựa của ta đưa nàng về. Không cần đâu. Tướng quân, ngài từng nghe qua câu này chưa? Một người cũ biết điều nên biến mất như chưa từng tồn tại. Tướng quân đã hưu ta, vậy ta và ngài nên tránh hiềm nghi. Nếu không sẽ ảnh hưởng tướng quân tìm hồng nhan đó. Nàng, tránh hiềm nghi, ngày đó còn bám lấy ta quấn quýt không rời.
Tựa dùng ngực ta, nói ta là người nàng nằm mơ cũng muốn gặp. Này đến ngồi xe ngựa của ta cũng muốn tránh hiểm nghi sao? Cái gì mà ái mộ ta suốt 2 năm? Quả nhiên đều là những lời dối trá buộc miệng nói ra của nữ nhân này. Hẹn đêm nay, việc còn dở. Nơi này chỉ có ta và nàng. Sẽ không bị kẻ khác làm phiền nữa. Kỳ công tử hẹn gặp mà ăn mặc thế này, chẳng phải quá thiếu thành ý sao? Dân cô nương dạy ta, thứ ta có thể cho nàng nhiều hơn Hoắc Kiêu rất nhiều. Vậy xem ra Kỳ công tử không chỉ phải trả học phí cho ta, mà còn phải trả phí khám bệnh nữa. Phí khám bệnh sao? Để ta giúp chân của công tử từng chút tìm lại cảm giác. Xem ra y thuật của ta rất cao minh. Tiểu thư, đêm qua người đi đâu? Sao bây giờ mới về? Đi kiếm tiền đưa chúng ta chứ đâu. Cho dù có chuyện gấp bằng trời, cũng đợi ta ngủ dậy rồi nói. Tiểu thư, Tam thiếu gia bị Chu Mama bên phía phu nhân đưa đi rồi, nói là muốn dùng gia pháp với Tam thiếu gia. Chó của ta sẽ mai dám động vào. Không biết mẫu thân gọi con đến là vì chuyện gì? Mẫu thân ruột của ngươi tuy thấp hèn, nhưng lúc trước ta thấy ngươi đáng thương, bèn coi như ngươi chưa từng được mẫu thân ruột dạy dỗ, vẫn còn cứu được. Hôm nay ta thật không ngờ, hầu phủ nuôi ngươi bao nhiêu năm, lại nuôi ra thứ trộm gà bắt chó, không biết liêm sĩ. Cũng chỉ là 3 miếng bánh đậu cuộn mà thôi. Tam thiếu gia, nhà bếp bị mất đồ. Có người tận mắt thấy người đêm trước khoảng giờ tí một khắc vào nhà bếp, đồ bị mất đó có phải là do người lấy không? Phải. Người đó còn nói, sau khi người rời khỏi nhà bếp đã đến chút ảnh hiên của đại tiểu thư. Đồ bị mất trong bếp có phải do đại tiểu thư sai người trộm không? Đồ là do ta trộm, nhưng không phải do đại tiểu thư sai khiến. Tự ta ăn hết rồi. Ngươi hãy nghĩ cho kỹ. Thứ người ăn là đồ cúng tế tổ tiên. Đồ cúng sao? Đây là tội đại bất kính với tổ tiên. Nhẹ thì cũng phải quỳ phạt ở từ đường 2 ngày, nhịn ăn 3 ngày. Tội này người có gánh nổi không? Người đâu? Mang đồ lên đây. Đây là Quách Tiến Cống lĩnh Nam, chuyển từ ngoại ngũ linh suốt 7 ngày mới tới. Lão hầu gia lúc còn sống thích nhất vị chua ngọt này. Ta tốn bao công sức mới gom đủ 24 quả, giờ lại bị người ta ăn chỉ còn lại vỏ không. 3 ngày sau là lễ tế tổ của hầu phủ. Ngươi để hầu phủ dùng thứ gì để cúng tế tổ tiên đây? Ngươi hãy nghĩ cho kỹ, tội này cứ cố gắng nổi không?
Còn chưa từng nhìn thấy chậu quýt này. Thứ còn lấy trong bếp chỉ là 3 miếng bánh đậu cuộn thôi. Đến chúc ảnh hiền vì có chuyện cần bàn. Chuyện quýt tiếng cống bị ăn mất, con hoàn toàn không hay biết. Tam thiếu gia, người vẫn không chịu nhận. Quýt này lúc phòng bếp đóng cửa vẫn còn nguyên vẹn. Sáng sớm đi thay đá đã bị người ta ăn vụng. Người đến bếp trong thời gian đó chỉ có mình người. Không phải người làm thì có thể là ai? Ngày thường ta thấy con là đứa trẻ hiểu lễ nghĩa, chắc chắn sẽ không tham miếng quýt này đâu. Con chỉ cần nói cho mỗi thân biết có phải là Vân Kỳ sai con đi trộm quýt này không. Nếu con chịu nói thật, chuyện hôm nay không liên quan đến con rời đi là được. Không phải. Con chỉ lấy vài miếng bánh đậu cuộn. Quýt tiếng cống con hoàn toàn không biết. Càng không liên quan đến đại tiểu thư. Được lắm, đúng là thứ hèn hạ. Ngươi đã muốn làm anh hùng gánh tội thay người khác, vậy thì ném thử roi me của hầu phủ, xem có cứng hơn ngươi không. Ăn dụng đồ cúng tổ tiên, đại nghịch bất đạo, còn ra thể thống gì? Xử theo gia pháp, đánh 20 rồi, sau đó quỳ ở từ đường 3 ngày. Như thế nào cũng không quan trọng. Dù sao ta có bị thương không, có đau không, trên đời này cũng chẳng có ai bận tâm. Chân tướng rốt cuộc như thế nào cũng không có ai thèm để ý. Dừng tay. Sao nàng ta lại đến đây? Dừng tay. Phụ thân mẫu thân đang làm gì vậy? Tỷ tỷ, hôm trước Tam ca đã lén trộm cái tiếng cống cúng tổ tiên trong bếp, hỏi thì Quỳnh ấy không chịu nhận nên mới phải dùng đến gia pháp. Vậy sao? Nếu đúng là như vậy thì đúng là quá mất mặt. Không phải. Có điều ta là thấy tò mò. Đêm trước khi Vân Tưởng Trần đến chúc ảnh hiền tìm ta, trên người không hề có dấu vết của quýt. Không lẽ Vân Tưởng Trần ở ngay trong bếp ăn sạch chỗ quýt đó hay sao? Có lẽ Tam ca chưa từng ăn loại quả quý giá thế này, nhất thời tham ăn. Tham ăn? Một lần ăn hết 24 quả quýt tiếng cống, ta thấy không phải là tham ăn, e là sẽ chướng bụng đó. Đúng rồi. Nếu chuyện này không liên quan đến ngươi cũng không cần đến xem náo nhiệt. Đợi thi hành xong gia pháp, chuyện này coi như xong vậy. Xem phụ thân nói kìa, chuyện này tuy không liên quan đến con, nhưng con cũng muốn san sẻ nỗi lo với phụ thân. Phải điều tra rõ rốt cuộc là Vân Tưởng Trần đang nói dối, hay là kẻ lén ăn quýt tiếng cống là một người khác. Ăn cũng đã ăn rồi, chỉ còn lại một đống vỏ, còn điều tra gì nữa? Con từng đọc được trong một cuốn y thư, quýt đường là loại quả có tính hàn. Nếu ăn quá nhiều trong một ngày thì không được uống sữa bò tươi, nếu không sẽ đau bụng, tiêu chảy, tứ chi lành ngắt. Chi bằng cho đệ ấy uống một bát sữa bò tươi xem sao. Nếu Vân Tưởng Trần có triệu chứng này thì con thấy 20 roi này vẫn còn chưa đủ, ít nhất phải đánh thêm 10 roi. Nhưng nếu không có thì chứng tỏ Vân Tưởng Trần hoàn toàn trong sạch. Trước khi ngay cả Tam Tự Kinh ngươi chẳng còn thuộc, còn xem y thư gì chứ? Nếu mẫu thân không tin, có thể gọi đại phu tới hỏi là biết ngay. Gọi đại phu thì không cần đâu. Không cần sao? Mẫu thân vừa rồi tức giận như vậy, không điều tra rõ, sao chứng chỉnh gia phong? Mẫu thân không muốn gọi đại phu đến. Chuyện này không lẽ còn có ẩn tình gì khác? Lẽ nào còn có ẩn tình khác? Nói đến mặt chữ còn không biết hết, Tam Tự Kinh còn học không vào, sao có thể đọc qua y thư khó hiểu được? Hay là đang cúi lừa ta, muốn khiến ta hoang mang lo sợ? Có thể có ẩn tình gì chứ? Nếu ngươi đã quả quyết như vậy, vậy thì truyền đại phu tới hỏi xem có chuyện như vậy hay không. Dạ. Trần Nghi Chính có chuyện này không?
Quả thật là có. Trong Thiên Kim Phương có ghi chép, quýt đường có tính mát, vị ngọt, ăn nhiều dễ tổn thương dương khí tỳ vị. Nếu dùng chung với các loại sữa tươi thì sẽ gây xung khắc lẫn nhau. Nhẹ thì đau bụng buồn nôn, nặng thì khí huyết ngưng trệ. Xem ra con gái không nhớ nhầm. Vừa hay, hôm nay con có bảo Tuệ Hòa chuẩn bị sữa tươi, chi bằng cho đệ ấy uống một bát đi. Đệ có nói dối hay không, kiểm chứng là biết ngay. Uống. Thế nào rồi, Trần Nghi Chính? Ông nhìn dáng vẻ của đệ ấy có giống người đã ăn 24 quả quýt không? Tam thiếu gia hơi thở bình ổn, sắc lưỡi hồng nhạt, rêu lưỡi trắng mọng, cũng không có dấu hiệu đau bụng. Theo ta thấy, không hề có dấu hiệu khó tiêu. Chuyện quýt tiến cống e là còn có ẩn tình khác. Nếu không phải nó làm, ắt hẳn là đám nô tài trong bếp tự ý trộm. Dù cho biết rõ là ai, ông ta vẫn chọn cách bao che. Lập tức điều ra toàn bộ nhà bếp. Nếu bắt được kẻ trộm, đánh 30 triệu. Chờ Bán đã. đi. Lúc nãy nghe Trần Y Chính nói màu sắc của rêu lưỡi. Con nhớ nếu một người ăn lượng lớn quýt đường, rêu lưỡi sẽ có màu vàng cam. Ta vừa để ý rêu lưỡi của muội trông như dính màu nước quýt. Không phải muội lén ăn đó chứ? Muội không có. Không phải muội lén ăn. Không có. Vậy muội hãy uống hết bát sữa còn lại đi. Nếu muội không làm, dù cho cô uống vào cũng không sao. Đủ rồi, Vân Kiệt. Ngươi tưởng ngươi vẫn là đại tiểu thư Hồ Phủ như trước, Nguyệt Nhi là nha hoàn của ngươi để ngươi tùy ý sai bảo sao? Nhìn rõ thân phận của mình đi. Vậy con biết rồi. Muội, giờ muội đã là đích nữ của Hầu Phủ rồi, sao vẫn không bỏ được thói quen khi còn là nô tỳ vậy? Muội muốn ăn gì cứ nói thẳng là được. Mẫu thân thương muội như vậy, đương nhiên sẽ không tiếc muội đâu. Sao muội lại lén ăn quýt tiến cống, lại còn một lần ăn hết luôn? Đệ tổ Địa Tông trên cao mà biết được chuyện này sẽ đau lòng biết bao. Chẳng qua chỉ là một bát sữa tươi. Con uống. Chỉ là đau bụng mà thôi, nhịn một chút là qua. Nguyệt Nhi, con làm sao thế? Mũi Tư, con khó chịu muốn đi tịnh phòng. Chắc chắn là do trước đây con chưa từng uống sữa tươi nên cơ thể không chịu được. Mau đưa tiểu thư đi tịnh phòng. Trần Y Chính mau tới khám cho Nguyệt Nhi. Dạ. Nếu không phải nha đầu này nhiều lần làm khó, Nguyệt Nhi sao đến mức mất mặt như này? Đúng rồi, coi như quýt tiến cống bị lú mèo quăng phá đi. Sau này không ai được phép nhắc lại chuyện này nữa. Hai người các người đều về Tây Viện đi. Còn đi được không? Được. Phải theo ta về chút ảnh hi. Chuyện hôm nay là chủ mẫu bày kế hãm hại người. Ta đương nhiên biết rõ. Bà ta mượn danh nghĩa của người đổ hết những tội danh vô căn cứ đó lên đầu của ta.
Có điều, không phải ngươi rất hận ta sao? Tại sao ngươi không thuận theo bà ta để hãm hại ta, mà lại cứng rắn gánh chịu trận đòn này? Làm thì nhận, không làm thì không nhận. Ta không phải muốn bảo vệ ngươi, chỉ là không muốn đảo lộn trắng đen. Chỉ là ta không ngờ tới ngươi lại biết chuyện sữa bò kỵ với quýt, và chén sữa đó lại có tác dụng nhanh như vậy. Ngươi không lẽ thật sự cho rằng hôm nay phân tịch nguyệt thất lễ ở đại sảnh là vì uống sữa tươi đó chứ? Không lẽ ngươi... Hôm nay ta đi bảo Tuệ Hòa đi mua một ít dược liệu phòng khi cần đến. Trong đó có 3 đầu xương. Lúc ta bảo Tuệ Hòa chuẩn bị sữa đã dặn thêm chút 3 đầu xương vào một bát. Nếu trên lửa của phân tịch nguyệt không có màu của quýt, ta sẽ dùng bát không bỏ thêm thuốc trả lại trong sạch cho ngươi. Nhưng ai bảo ta phát hiện nàng ta ăn vụng, còn liên thủ với mẫu thân mình cấu cách hãm hại ta. Ta đương nhiên không có lý do tha cho nàng ta. Sao? Thấy ta ác độc? Dù sao, ngươi trước nay vẫn vậy. Đừng lề mề nữa, cởi y phục ra đi. Ngươi nói gì? Ta nói cởi sạch. Ta nói cởi sạch. Ngươi không cởi, sao ta bôi thuốc cho ngươi? Đợi máu trên lưng của ngươi khô lại dính vào y phục, lúc đó mới xé ra. Sẽ đau lắm đó. Người cao cao tại thượng, quen được người khác hầu hạ như nàng ta, sao có thể chiêu hạ mình để mà bôi thuốc cho ta chứ? Không muốn cởi thì cút ra ngoài. Đến lúc đó cho dù vết thương trên người của người có lở loét cũng chẳng liên quan gì đến ta. Run cái gì? Được rồi. Nhìn ta làm gì? Sao? Ta đẹp đến mức khiến người không thể rời mắt. Ngươi đúng là thích tự luyến. Hôm nay ta bôi thuốc cho ngươi, ngươi vẫn chưa cảm ơn ta đâu. Cảm ơn ngươi. Cảm ơn ta? Ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Nên xưng hô với ta thế nào? Xưng hô sao? Gọi tiếng người nên gọi đi. Ta muốn nghe. Tây tị. Tây tị. Cảm ơn.
Tỷ tỷ. Tỷ ấy như một yêu tinh, như muốn nuốt chửng người ta, để khiến người ta tình nguyện hiến dâng cả mạng sống. Ngoan, đệ đệ ngoan ngoãn như thế, tỷ đã chuẩn bị một món quà tặng cho đệ. Hôm nay thấy ở trên phố, cảm thấy rất hợp với đệ, cho nên tiện tay mua về. Ta nghĩ đệ sẽ thích. Nhìn xem, có phải rất hợp với đệ không? Nó còn có thể phát ra tiếng động. Sau này đệ đeo nó vào, có tiếng vang lên, ta sẽ biết đệ ngoan của ta có ngoan ngoãn ở nơi tỷ tỷ bảo hay không. Đây là dây xích sao? Đúng vậy. Khó nhận ra lắm sao? Dân Kỳ, ngươi có phải hơi quá đáng rồi không? Quá đáng? Ngươi tưởng ai cũng xứng đáng có được nó sao? Nếu là người khác muốn, ta còn chẳng thèm cho đâu. Ta là người, không phải con rối cho ngươi sai bảo. Hay là ngươi lại muốn dùng tung tích của mẫu thân ta để uy hiếp ta, ép ta phải đeo cái này? Vân Kỳ ta chưa bao giờ ép buộc người khác. Thứ này nếu người không muốn thì có thể đi rồi. Tiểu thư, vết thương của Tam thiếu gia có phải rất nghiêm trọng không? Nô tỳ thấy lúc thiếu gia đi, trên mặt không có chút huyết sắc nào. Đưa lọ thuốc đó qua cho hắn đi, để ở cửa là được. Tiểu thư, nhị tiểu thư bị Tào Tháo được cả đêm qua, nghe nói chạy vào tịnh phòng không dưới 20 lần, cả người phơ phạc. Phu nhân thức trắng đêm ở viện của nàng ta, sáng nay dưới mắt đen thui một vòng, rồi đánh lên con nhà người khác. Ánh mắt chủ mẫu lạnh như băng, đến được con gái mình chịu khổ. Tấm lòng từ mẫu ấy lại chân thật hơn cả ngọc trai. Còn gì nữa không? An Tiễn bá tứ phủ gửi thiệp mời đến. Phu nhân đã gọi những thợ may nổi tiếng nhất trong kinh thành tới, nói muốn làm cho nhị tiểu thư 10 bộ y phục mới, còn định làm thêm mấy bộ trang sức bằng vàng khảm đá quý. Nói là nhị tiểu thư 5 ngày nữa dự yến sẽ theo. Trong cốt truyện gốc, sau buổi tiệc, Vân Tịch Nguyệt được Tà Thế Tử để mắt tới nhanh chóng đứng vững trong giới quý nữ, danh tiếng lên như diều gặp gió, càng lúc càng không dung nổi nguyên chủ, cuối cùng đẩy nguyên chủ vào đường cùng. Nghe nói Tà Thế Tử hồi kinh rồi. Dạ. Muốn thay đổi số phận vẫn phải mượn tay hắn. Nhưng 2 năm trước, Tà Lẫm Vũ thổ lộ với nguyên chủ công khai từ chối, lại còn khiến hắn nhục nhã không còn mặt mũi. Tà Lẫm Vũ vì yêu sinh hận đi biên cương. Tuệ Khoa, ngươi giúp ta đi dò la hành tung của Tà Lẫm Vũ, nhất định phải thật chi tiết. Dạ. Thế tử, sao giờ mới về? Chậm chạp quá đó. Chuyện ngày sai nô tài đi nghe ngóng, nô tài đã nghe ngóng được rồi, không bỏ sót chút nào. Nói đi, giống như những gì chúng ta nghe được lúc hồi kinh hôm qua. Đại tiểu thư dân gia đó giống dĩ không phải là thiên kim hầu phủ. Không chỉ như vậy, chuyện đó dở lỡ ngay ngày thứ 2 sau khi thành thân. Hoắc tướng quân lấy dân tiểu thư là vì nàng ta đã hạ thuốc ngải. Hoắc tướng quân lấy dân tiểu thư là vì nàng ta đã hạ thuốc ngải. Hoắc tướng quân sau khi biết chuyện này đã lập tức viết hưu thư gửi đến hầu phủ. Nữ nhân độc ác và kiêu ngạo này 2 năm trước đã sỉ nhục ta trước mặt mọi người ra sao? Dân Kỳ, ta thích muội. Chỉ có nam nhân tốt nhất thiên hạ mới xứng với ta. Tạ Lẫm Vũ, ngươi xứng sao? Giờ đây nàng ta thành ra như vậy, cho dù gái cho một quan ngũ phẩm e rằng cũng chẳng đủ tư cách. Huống chi hiện giờ nàng ta tai tiếng đầy mình, lại trở thành người bị tướng quân phủ ruồng bỏ. Tiểu gia ta hôm nay vui vẻ, toàn bộ rượu của Vọng Xuân Lâu hôm nay tiểu gia ta bao hết. Bây giờ ta đang rất nóng lòng, muốn được nhìn thấy bộ dạng thảm hại của nàng ta. Làm ơn đi, cô nương.
Cô nương này sao lại để lộ túi tiền ngay giữa phố như vậy chứ? Vừa ra tay là 5 lượng bạc. Khách sáo rồi. Một thân một mình, dáng vẻ yếu mềm, lại mang theo nhiều bạc như vậy. Lỡ như mà bị cái gian nào đó để mắt tới. Chưa từng thấy thiên kim nhà nào mà chịu đến gần đã ân mài thân đầy mũ quyết như vậy. Ngốc thật đó. Bị người ta bám theo mà cũng không biết. Tưởng mình đứng trong hậu viện sao? Bỏ đi. Hôm nay gặp được bổn thái tử, coi như là ngươi gặp may. Đi. Cô nương, ra tay hào phóng quá ha. Hay là chia cho huynh đệ bọn ta ít bạc đi. Mấy người định làm gì? Giả ngây ngô cái gì nữa. Ông đây tận mắt nhìn thấy ngươi đưa cho lão ăn mày đó 5 lượng bạc trắng. Nếu biết điều thì mau đưa túi tiền cho ta. Nếu mà không chịu đưa thì các ca ca sẽ tự mình khám người đó nha. Tiền. Đã. Tiền đâu? Khốn kiếp. Dám lừa không? Chán sống rồi hả? Ngài, không lẽ ngài là Tạ Thế Tử sao? Hung thần dẫm chân một cái cũng có thể khiến kinh thành rung chuyển. Hôm nay đại xui xẻo để hắn bắt gặp chúng ta cướp bóc. Thế tử gia tha mạng, thế tử gia tha mạng, thế tử gia tha mạng. Bọn ta thật sự không biết cô nương này là người của ngài. Nếu mà biết thì cứ cho bọn ta 10 lá gan cũng không dám đâu. Phải. Vậy ý của ngươi là người khác thì ngươi dám sao? Cút đi. Nếu còn để ta thấy các ngươi lãng vãng quanh đây, ta sẽ treo lửa các ngươi lên trước cổng thành cho quả ăn. Dạ. Bọn họ đi rồi, ngươi có thể buông tay. Mau về nhà đi. Hình như vừa nãy ta đã vô tình bị trật khớp. Sao ngươi ngốc quá vậy? Vậy ngươi còn đi được không? Được rồi, đã giúp thì giúp cho chó. Ngươi tên gì? Nhà ở đâu? Ta tìm người đưa ngươi về. Ta tên Tề Vân, phụ thân là viên ngoại lang bộ lễ Tề Minh Nguyên. Hôm nay ta ra ngoài muốn đến từ hữu đường tặng chút y phục và lương thực. Không ngờ giữa đường lại làm rơi đồ. Ta mới xuống xe để tìm. Nha hoàn của ta cũng đi chỗ khác tìm rồi. Đúng rồi, xe ngựa của ta đang dừng ở dưới cây hòe thứ hai phố Tây. Không biết có thể phiền công tử sai người đi báo một tiếng để xe ngựa của ta qua đây đón hay Cô không? nương này ngốc nghếch. Tại đơn thuần lương thiện nhìn rất dễ bị bắt nạt. Ngươi làm mất cái gì? Thiệp đấu giá của An Viện Bá Tước Phủ bị ta làm mất rồi. Vừa rồi nghe mấy tên đó gọi công tử là Thế Tử. Không biết Thế Tử có biết chuyện này không? Thiệp mời đó quan trọng với người lắm sao? Tiền và đồ thu được từ đấu giá đều dùng để cứu trợ. Ban đầu ta định quyên góp trăm cài của mình, muốn góp chút sức mọn. Ngươi đợi ta ở đây. Ngươi cầm lấy dùng đi. Dù sao thì vào phủ có thiệp mời là được. Nhưng Thế Tử, ngài đưa thiệp mời cho ta, vậy ngài thì sao? Việc này không cần ngươi lo. Đến lúc đó ta nói thiệp mời bị mất, kêu An Viễn Bá Tước Phủ gửi lại cái khác là được. Người của ta đã đi gọi xe cho ngươi rồi, lát nữa là đến. Đa tạ Thế Tử. Thế Tử đúng là một người tốt, vừa đẹp lại vừa lương thiện. Hôm nay nếu không có Thế Tử
Ta thật sự không biết phải làm sao nữa. Công tử, xe ngựa tới rồi. Nếu bây giờ ngươi mà cứ cố đi, chân sẽ càng nghiêm trọng hơn đó. Hay là để ta ôm ngươi qua đó. Vậy làm phiền thế tử. Tiểu thư, nô tỳ không tìm thấy thiệp mời. Người bị sao vậy? Vị này là... Vừa nãy ta gặp mấy kẻ tiểu nhân. May có vị công tử này cứu giúp. Huynh ấy còn đưa thiếp mời cho ta. Chuyện nhỏ thôi. Ngươi về nhà với thoa thuốc. Đa tạ thế tử. Tiểu thư, chân của người... Ta không sao, giả vờ thôi. Trên đời này làm gì có nhiều chuyện tình cờ như vậy. Mọi sự trùng hợp đều là sắp đặt có chủ ý. Buổi đấu giá của An Viễn Bá Tước Phủ, ta đương nhiên phải đi. Sau này Tà Lẩm Phủ biết được sự thật cũng chẳng sao. Dân Kỵ, ngươi còn dám về đây? Trong phòng của ngươi sao đã có nhiều bá đạo xương như vậy? Ngươi hạ thuốc hại người, không sợ bị quả báo hay sao? Ta có gì mà phải sợ? Dì ca chưa từng nghe qua câu này sao? Người tốt không thọ, kẻ xấu sống ngàn năm. Huống hồ là Vân Tịch Nguyệt lén ăn có tiếng cống, rồi vu quan cho Vân Tửng Trần, khiến cho đệ ấy phải chịu gia pháp. Ta chỉ khiến nàng ta bị đau bụng một đêm đã là nương tay lắm rồi. Dân Tẩn Trần, nó chỉ là thứ tử. Trước kia chẳng phải là ngươi hay sỉ nhục hắn lắm sao? Hãy mở miệng ra là mắng hắn thấp hèn mà. Giờ đây ngươi lại quan tâm đến hắn rồi sao? Đúng vậy, ta chính là quan tâm đệ ấy. Hai người bọn ta một thiên kim giả, một thứ tự thấp kém, sinh ra vốn chỉ nên ôm nhau, liếm vết thương an ủi lẫn nhau. Người sinh ra đã tôn quý như nhị ca, sao không bao giờ hiểu được? Ngươi, tỷ ấy nói, chúng ta sinh ra vốn dĩ nên ôm nhau liếm vết thương, an ủi lẫn nhau. Cũng đúng, các ngươi một kẻ độc ác hèn hạ, một kẻ thân phận thấp hèn. Người đến đây làm gì? Không phải tỷ nói cần người làm ấm giường sao? Trước đây ta cần, nhưng giờ không cần nữa. Ta đã nói, ta chưa bao giờ ép buộc người khác. Nếu người không muốn làm chó của ta thì có thể cút được rồi. Ta bảo người cút, người không nghe thấy sao? Không ngờ đích nữ hầu phủ nuôi dưỡng suốt 16 năm qua lại là một kẻ giả mạo, bảo sao vừa ngốc lại kiêu ngạo, dám làm chuyện điên rồ hạ thuốc ở tướng quân phủ, còn vọng tưởng gả vào đó nữa chứ. Loại người khuyết mạch dơ bẩn như nàng ta, tu hú chiếm tổ, tội ác chồng chất, nay bị tướng quân phủ dùng một tờ hưu thư đuổi đi, đúng là đáng đời. Hoắc tướng quân đến. Thế tử đến.
Hỗn thế tiểu bá vương của Trấn Quốc công phủ sao cũng đến? Đúng vậy, bình thường ngài ghét nhất lễ nghi trường đà, không thích chỗ đông người. Sao không nên lại nể mặt đến đây? Sao đàn ấy không ở đây? Chẳng phải đã có thiệp mời rồi sao? Không lẽ là do vết thương ở chân vẫn chưa lành, cho nên đi lại khó khăn? Tả Thế Tử, nè, con gái của lễ bộ viên ngoại Tề Minh Huyên sao vẫn chưa đến vậy? Lễ bộ viên ngoại Tề Minh Huyên sao? Tả Thế Tử có nhầm lẫn gì không? Tề viên ngoại chỉ có một đứa con trai, không hề có con gái. Cái gì? Ngươi đang nói bậy bạ cái gì vậy? Ta đang nói tới Tề Dân, con gái của Tề Minh Huyên. Nàng ấy rõ ràng mang theo thiệp mời. Tề Vân là ai? Thế tử già, tiểu nhân không dám nói bừa đâu. Tề viên ngoại quả thật chỉ có một đứa con trai, là Tề Hoàng. Ngài ấy ngồi ở bên kia. Chuyện này là sao đây? Biết đâu Tề Hoàng còn có mùi muội, dù không phải là mùi muội rượu thì biểu muội, nghĩa muội cũng được. Làm việc của ngươi đi. Mỗi lần Vân Kỳ xuất hiện, tầng tầng lớp lớp đều là đồ quý giá xa hoa. Họ không thể treo đầy cả người, chỉ sợ người ta không biết nhà Vĩnh An hầu phủ giàu có như vậy. Vị thiên kim thật này ăn mặc đơn giản, không chỉ toát vẻ cao quý còn vô cùng thanh nhã, phải đó. Đây mới đúng là phong thái của thiên kim thật, chẳng giống như vị kia, cứ như gà rừng so với phượng hoàng vậy. Người là Tịch Nguyệt tiểu thư của Vĩnh An hầu phủ. Bên kia còn chỗ trống, tiểu nhân dẫn người qua đó. Làm phiền rồi. Đường nét của muội thật thanh tú, mềm mại như nữ tử Giang Nam, khác hẳn kẻ phách lối ngang tàn trước kia. Đúng vậy, muội muội mang khí chất cao nhã, chẳng giống kẻ chỉ biết đeo vàng mặt bà kia, tục không thể so được. Các tỷ tỷ quá khen. Đáo gì thật đó. Náo nhiệt thật đó. Giọng nói này sao lại giống như của Tề Dân đến vậy? Chào đã. Dân Kỳ, Tề Dân. Muội muội khéo thật, muội cũng ở đây sao? Tỷ tỷ, sao tỷ lại đến đây? Vân Kỳ, ngươi có biết đây là nơi nào không? Một kẻ giả mạo sắp bị đuổi khỏi phủ như ngươi, không có thiệp mời mà dám xông vào bá tước phủ, ngươi không thấy xấu hổ hay sao? Ai bảo ta không có thiệp mời? Nếu không có thiệp mời, sao ta vào được đây? Ngươi còn nói dối. Thiệp mời của bá tước phủ rõ ràng chỉ gửi cho thiên kim thật Vân Tịch Nguyệt. Từ khi nào gửi cho thiên kim giả? Sao ngươi có được thiệp mời hả? Bá tước phủ đúng là không gửi thiệp mời cho ta, mà là Tà Thế Tử của Trấn Quốc công phủ đã đưa thiệp mời của ngài cho ta, mời ta đến. Nếu ngươi có ý kiến thì hỏi ngài ấy. Tạ Lẫm Vũ sao có thể? Dân Kỳ, ngươi đi theo ta. Tạ Lẫm Vũ, ngươi làm ta đâu? Ta làm đau ngươi hả? Dân Kỳ, ta hỏi ngươi, người mà ta gặp ngoài Vọng Xuân Lâu vào 5 ngày trước là ngươi có đúng không? Người hao tâm tổn trí, che mặt giả vờ tình cờ gặp ta, tại giả vờ bị bọn lưu manh chặn ở trong hẻm nhỏ, mục đích là để cướp lấy thiệp mời của ta. Ta đúng là mù mắt, mới không nhận ra được ngươi. Ta lừa ngươi đó. Thì đã sao? Ta hỏi xin trực tiếp, ngươi cũng đâu có cho. Dân Kỳ, 2 năm không gặp, nữ nhân độc ác nhà ngươi. Tạ Lẫm Vũ, ngươi ồn ào quá, giờ đã yên tĩnh được chưa? Ta, nụ hôn đầu của ta. Dân Kỳ, ta phải lấy mạng ngươi. Không được chạy.
Hôm nay ngươi phải cho ta một lời giải thích, Tạ Thái tử. Hoắc Kiêu, ta sợ. Ngươi, Tạ Thái tử, cho dù Dân Kỳ có làm gì khiến ngài tức giận thì nàng ấy cũng là một nữ nhi yếu đuối. Ngài cưỡng ép kéo nàng ấy tới đây, lại ức hiếp như vậy, có phải là quá thất lễ rồi không? Ta Đúng vậy, thật sự rất quá đáng. Ta ức hiếp nàng ta hả? Hoắc Kiều, con mắt nào của ngươi nhìn thấy ta ức hiếp nàng ta hả? Ta vừa mới tới đây đã nghe thấy ngài muốn lấy mạng nàng ấy, vậy còn chưa tính là ức hiếp sao? Đó là bởi vì cả kinh thành này ai mà không biết là ta hận Dân Kỳ thấu xương. Nếu chuyện ta bị nàng ta dắt mũi, lại còn bị cướp mất nụ hôn đầu mà truyền ra ngoài, chẳng phải ta sẽ thành trò cười cho cả kinh thành hay sao? Chà đã, nếu như ta nhớ không lầm thì chính Dân Kỳ đã hạ thuốc ngài, ép ngài lấy nàng ta. Nữ nhân độc ác miệng toàn là dối trá như nàng ta, Hoắc tướng quân vẫn muốn bao che sao? Ta không bao che nàng ấy. Ta không bao che nàng ấy. Ta chỉ tiện đường đi qua, nói về lời công bằng mà thôi. Tiện đường cái kiểu gì mà tiện tới tận gốc của hậu viện luôn chứ? Được lắm. Dân Kỳ, nói nhục hôm nay ta lắm vũ ta ghi nhớ. Sẽ có một ngày ta bắt ngươi phải trả lại. Rốt cuộc nàng đã làm gì Tạ Thái tử mà khiến cho hắn mất khống chế đến vậy? Ta có thể làm gì hắn chứ? Chẳng qua là do danh tiếng của ta hơi tệ chút, nên người khác bất kể gặp phải chuyện gì không suôn sẻ cũng đều tích đổ hết lên đầu ta. Ta không thể khiến danh tiếng của nãy tệ thêm nữa. Nếu nàng đã biết danh tiếng của mình không tốt thì hãy lo giữ gìn danh tiếng của mình đi. Giờ không còn như trước nữa. Mất đi sự che chở của hậu phủ, người khác sẽ không nhường nhịn nàng đâu. Chẳng phải nói Khoác tướng quân sau khi biết được chân tướng liền chán ghét Vân Kỳ đến cực điểm, hưu nàng ta rồi hay sao? Vừa nãy Khoác tướng quân tại sao lại rời đi theo? Không lẽ là vì Vân Kỳ? Thiệp mời của Vân Kỳ thực sự do Tạ Thế Tử đưa sao? Thấy dáng vẻ của Tạ Thế Tử cũng không giống lắm. Tại sao ta đã là đích nữ của hầu phủ rồi, còn Vân Kỳ chỉ là một kẻ giả mạo mà vẫn có thể cướp hết hào quang của ta? Buổi đấu giá bắt đầu. Hôm nay được các vị khách quý đích thân quan lâm. Tô mỗ thay mặt bách tính gặp nạn, cảm tạ thiện tâm của các vị. Toàn bộ vật phẩm do các vị mang đến đều đã được kiểm kê hoàn tất. Người có vật quyên góp được giá cao nhất là người có thể hẹn thời gian, địa điểm để gặp mặt nửa ngày, kết trọn nghĩa tri giao. Được rồi, không nói nhiều nữa. Buổi đấu giá lần này chính thức bắt đầu. Vật phẩm đầu tiên là gấm lưu quang đến từ Tây Thành. Bắt đầu đấu giá. 20 lượng, 30 lượng. Thằng nghe nói thân phận thiên kim giả của Vân Kỳ bị vạch trần, hầu phủ tuy nhận nàng ta làm con gái, nhưng nàng ta không được hưởng đãi ngộ của thiên kim hầu phủ, cho nên nàng ta căn bản không có đồng nào. Ngươi nhìn bộ dạng nghèo nàn đó của nàng ta đi, sao có thể lấy ra món gì quý hiếm chứ? Tiền đâu tham gia đấu giá chứ? Theo ta thấy nàng ta rõ ràng miễn cưỡng chen đến tham dự. 100 lượng, 200 lượng, 250 lượng. Tấm gấm lưu quang đến từ Tây Thành, thuộc về Tịch Nguyệt tiểu thư. Tịch Nguyệt, món đồ muội vừa đấu giá cao gấp 3 lần giá thị trường đó.
Những thứ này vốn để chuẩn bị cứu trợ thiên tai, bỏ thêm chút bạc giúp nạn dân có thêm miếng ăn, cũng xứng đáng. Tịch Nguyệt đúng là thiện lương, chứ còn gì nữa. Những người như Tịch Nguyệt mới là thật lòng đến đấu giá để cứu trợ nạn dân. Có vài người chẳng biết dùng cách gì mà tới được đây, e rằng trong người cũng chẳng có mấy đồng, chẳng mua nổi thứ gì, thế mà vẫn mặt dày tới đây góp vui. Cho dù dùng thủ đoạn để lừa được thiệp mời đến thì đã sao? Giờ nữ nhân xấu xa đó đã sa sút, cho dù có đến cũng khó mà mua được gì. Cũng chỉ là tự chuốc lấy nhục mà thôi. Dạ. Dân đại tiểu thư, tướng quân nhà ta nói, nếu hôm nay tiểu thư ưng ý món đồ nào, cứ việc lên tiếng. Chuyện thanh toán, ngài ấy sẽ lo liệu. Không cần đâu, giúp ta cảm ơn tướng quân nhà ngươi. Sẵn tiện đưa thứ này cho ngài ấy giúp ta. Bởi vậy mới nói, có gả cũng phải gả cho người xuất sắc như Hoắc Kiêu. Tướng quân, dân đại tiểu thư nói không cần, còn kẻ thuộc hạ đưa thứ này cho ngài. Món đấu giá tiếp theo, một cây như ý ngọc dương chi. Tịch Nguyệt, ngọc như ý này là Muội quyên tặng sao? Đây chính là bảo vật gia truyền của hầu phủ, Muội cũng nỡ mang ra sao? Sao tỷ tỷ biết là Muội quyên tặng? Đâu chỉ mình ta, cả kinh thành này đều biết. Năm đó mỗi tân muội Tiêu phu nhân có được cây ngọc như ý này đã đặc biệt mang ra khoe với khách khứa trong yến tiệc, còn nói là để làm bảo vật gia truyền của hầu phủ. Nếu là ta chắc cũng không nỡ mang đi quyên tặng. Hầu phủ phu nhân thật hiểu đại nghĩa, là hết mực cưng chiều con gái. Chẳng trách nuôi dạy được một cô nương xuất sắc như vậy. Ai lấy được Tịch Nguyệt tiểu thư về làm hiền thê, đúng là phúc đức tu mấy đời. Mọi người quá khen, chút sức mọn không đáng nhắc đến mà thôi. Cũng là người của hầu phủ, Tịch Nguyệt tiểu thư quyên tặng bảo vật hiếm có ngọc như ý, Vân đại tiểu thư quyên tặng gì? Không phải mang túi không tới hành tiền đó chứ. Biết đâu tỷ tỷ quyên tặng những thứ hữu dụng hơn thì sao? 400 lượng, 450 lượng. Được. Cây ngọc như ý này đã thuộc về tay công tử. Đây là vật phẩm gần cuối của ngày hôm nay. Bức họa có tên Thủy Phượng Hàm Châu Đồ. Ai quyên tặng vậy? Đây rõ ràng là gà mà. Đây mà là Thụy Phượng Hàm Châu Đồ sao? Rõ ràng là con gà mổ thóc, còn là một con gà ngốc nữa. Ai quyên tặng vậy? Mang thứ rách nát kia tới làm loạn chủ này, cái này cũng gọi là tranh. Đừng làm bẩn bút mực của người đọc sách. Còn có thể là ai? Chỉ còn Vân đại tiểu thư chưa đưa ra vật phẩm đấu giá, ngoài nàng ta còn có thể là ai? Thật là trò cười cho thiên hạ. Thứ này có cho ta cũng chẳng thèm, nàng ta lại mang đi quyên tặng. May là hiện giờ nàng ta không còn là thiên kim hầu phủ, kẻo lại khiến hầu phủ mất hết mặt mũi với thiên hạ. Dân kỳ tiểu thư, bức họa Thủy Phượng Hàm Châu Đồ này có phải do người quyên không? Hoặc là do người vẽ ra không? Đúng vậy. Đúng vậy. Dân kỳ tiểu thư, cho dù người không nguyện ý quyên góp đầu quý thì dùng bút mực giấy nghiên thường để tỏ lòng cũng được. Nhưng làm thế này thật sự là thiếu tôn trọng đối với buổi đấu giá. Lời này của Tô công tử ta không dám tán đồng. Mục đích ban đầu của buổi đấu giá này là đấu giá những vật phẩm do người khác quyên tặng, bạc thu được dùng để cứu tế thiên tai. Có nghĩa là món đồ quyên tặng đó ra sao cũng không quan trọng, chỉ cần có người đấu giá, có bạc thu về là đủ. Bức tranh rách này của ngươi ném ra đường ăn xin cũng chẳng cần, có khi còn giảm thêm vài cái, ai thèm mua. Thôi được, nếu đã như vậy thì cứ làm theo quy trình. Bức tranh Thủy Phượng Hàm Châu Đồ này giá khởi điểm cứ định là 10 văn tiền là được.
10 văn tiền là Tô công tử nể mặt Vân Kỳ thôi. Ai nguyện ý bỏ tiền mua bức tranh cẩu thả kia chứ. 10 lượng. Một bức sơn thủy danh gia ở chợ cùng lắm là 5 lượng. Vậy mà Hoắc tướng quân là vì một bức gà vẽ bằng mực bỏ ra 10 lượng. Ta biết rồi. Dù nàng ta đã bị hưu, nhưng cũng là thê tử trước của Hoắc tướng quân. Để nàng ta không mất mặt tại yến tiệc, cũng là để giữ thể diện cho tướng quân phủ. 500 lượng. Hoắc tướng quân làm vậy ta còn có thể miễn cưỡng hiểu được, nhưng Tạ thế tử là chuyện gì nữa? Không phải ngài ấy hận Vân Kỳ thấu xương sao? Trước đó, vật phẩm có giá bán cao nhất chính là ngọc như ý do Tịch Nguyệt tiểu thư quyên tặng. Không ngờ bức họa này lại còn có giá cao hơn nữa. Sao có thể chứ? Dựa vào đâu? Dựa vào đâu mà bức họa nát của Vân Kỳ lại được đấu giá cao hơn cả bảo vật gia truyền của hậu phủ? Theo quy tắc của buổi đấu giá, hắn muốn cùng nãy gặp mặt riêng nửa ngày. Dân Kỳ đã chọc giận hắn. Hắn muốn mượn chuyện này để trả đũa lại. 100 lượng vàng. 100 lượng vàng? Là chúng ta điên hay Hoắc tướng quân điên? Bỏ ra nhiều tiền như vậy cũng chỉ để mua một bức họa nát. Đây đúng là ném vàng xuống nước mà. Đúng vậy, 110 lượng vàng. Đây đâu phải là đến tham gia đấu giá đâu. Đây là đến xem hai vị đó đốt tiền, dùng vàng bạc để đấu đá nhau mà. Ta không ngờ tranh của mình lại được yêu thích đến thế. Biết thế này ta đã chuẩn bị thêm vài bước rồi. Quy cách thế này chẳng phải cản trở ta làm thánh họa sao? Dân tiểu thư, ta thấy người vẫn nên bớt nói vài câu đi. 150 lượng vàng. 180 lượng. Hai người đừng tranh giành nữa. Ta biết tranh của ta xuất thần, nhưng các người đừng tiếp tục tranh giành nữa. Nữ nhân này sao lại giỏi tự bán tự khen như vậy chứ? Nếu không phải muốn gặp riêng nàng ta để tiện bày trả thù, ai lại bỏ ra từng đó tiền để mua một bức họa nát chứ? Có phải là đầu bị uống nước đâu. Hoắc tướng quân, Tạ thế tử, nếu đã yêu thích bức Thụy Phượng Hàm Châu Đồ không nỡ rời tay đến vậy, chỉ bằng ngài hãy thành toàn cho cái đẹp. Nếu ngài thực sự hứng thú với tranh của ta, hôm nay ta sẽ đích thân vẽ thêm bức Giao Long Nhập Hải Đồ tặng ngài thì sao? Thụy Phượng Hàm Châu còn có thể vẽ thành gà con nhạc thúc. Giao Long Nhập Hải này chắc không phải định vẽ một con lươn lớn lăn lộn trong vũng bùn đâu nhỉ? Chúc mừng Tạ Thái tử đã dùng 180 lượng vàng để lấy được bức Thụy Phượng Hàm Châu Đồ này. Chúc mừng. Sao mà tự nhiên ta lại có cảm giác như bị gài vậy chứ? Ta vì buổi đấu giá này dày công chuẩn bị nhiều ngày, còn mang cả ngọc như ý quý giá như vậy ra quyên góp. Vậy mà Vân Kỳ chỉ bằng một bức họa cẩu thả lại bán được giá trên trời, cao hơn cả của ta. Tại sao? Tại sao lại bất công như vậy? Đây là vật phẩm cuối cùng của buổi đấu giá. Cứ tưởng là bức họa nát của Dân Kỳ đã đủ qua loa rồi. Người này lại là ai nữa đây? Bánh trà xấu như vậy mà cũng mang ra sao? Ta thấy bánh trà này giống như bị móc vậy đó. Ai mang thứ này ra làm trò cười cho thiên hạ vậy chứ? Giá khởi điểm 2 lượng bạc. Bánh trà này tuyệt không tầm thường. Bạch hào mịn như xương giá, chỉ có trà cổ thụ trăm năm mới kết tinh ra được 200 lượng. Ý ta là vàng. Đây là buổi đấu giá, không phải là trò đùa. Đã ra giá thì phải trả tiền. Ta không đùa. Ta nói chính là 200 lượng vàng. Vân Kỳ, ngươi quậy đuổi chưa? Đây là bá tước phủ, không phải chỗ để ngươi làm loạn. Lâm tiểu thư, có ý gì? Khoan hãy nói, bánh trà này có mốc hay không, chứ dù là trà thượng hạng đi nữa, cùng lắm cũng chỉ mấy chục lượng bạc. Ai là bỏ ra 200 lượng vàng để mua bánh trà hỏng này hơn nữa? Giờ ngươi là thân phận gì, tình cảnh ra sao? Đừng nói 200 lượng vàng, đến 20 lượng bạc e là cũng không móc ra được. Đừng chỉ bao khoa hét giá bừa bãi. Ngươi coi chúng ta là trò đùa hay sao? Đúng vậy, Tô công tử, buổi đấu giá này của ngài được coi là việc nghĩa cứu trợ thiên tai, vậy mà lại bị nàng ta lấy một bức họa trách ra phá rối, còn tùy tiện hét giá làm loạn trật tự. Theo ta thấy,
ngài nên cho người mời nàng ta đi, đừng làm ô uế việc thiện này. Ai nói với ngươi đây là bánh trà hỏng? Không lẽ ngươi định còn nói đó là bánh vàng? Bánh vàng? Bánh trà này còn trân quý hơn vàng nhiều. Nguyên liệu của bánh trà này là tuyết đỉnh nha của bí cảnh Kiềm Trung. Loài cổ thụ ngàn năm đó chỉ mọc trên vách núi, quanh năm mây mù, nay đã tùy tích. Hàng năm trước 3 ngày tiết cốc phủ, người hái trà phải buộc dây mây quanh người, treo mình giữa không trung, dùng kẹp tre nhẹ nhàng hái búp non. Một gốc cổ thụ này chỉ có thể thu được 2 lạng. Hàng trăm cân lá tươi mới làm ra được một bánh trà này. Thứ này nếu rơi vào tay người am hiểu trà, chắc chắn sẽ phải trưng bày trên kệ. Dùng vàng bạc để so sánh giá trị của nó, quả thực là sự sỉ nhục nó. Những gì ngươi nói là thật, đương nhiên là thật. Nhưng loại phân đỉnh tuyết nha này đã tuyệt tích từ lâu, người khác còn chưa thấy qua, sao ngươi lại am hiểu đến vậy? Không phải người đang nói hưu nói vượng đó chứ? Vân tiểu thư nói không sai, nhưng trước đó ta chỉ nhận ra đây là loại cổ trà thượng hạng, không ngờ trà này lại quý hiếm đến thế. Cho dù bánh trà này là đồ tốt đi nữa, người hết 200 lượng vàng, người lấy đâu ra nhiều tiền như vậy chứ? 200 lượng vàng này, ta chỉ là 200 lượng vàng. Sao dân cô nương lại không trả nổi chứ? Dân cô nương, tiền ta hứa với nàng nhất định sẽ đưa đến đúng hẹn. Đến đúng lúc lắm. Kỳ công tử bí ẩn này, ngay cả thái tử điện hạ muốn gặp cũng bị từ chối thẳng thừng. Phương tôn quý tộc khắp kinh thành chưa một ai từng thấy dung mạo thật của hắn, mà hắn bây giờ lại ngồi xe lăn đến đưa đồ cho Vân Kỳ. Không ngờ Kỳ công tử nổi danh kinh thành lại là một tên què. Tỷ tỷ, thật không ngờ, rời xa nam nhân tốt như Hoắc đại tướng quân, tỷ lại sa đọa đến mức này. Què hay không thì có gì quan trọng. Niềm vui mà A Trước mang lại cho ta là thứ những quý nữ giả bộ đoan trang như các ngươi cả đời này cũng không cảm nhận được. Lâm tiểu thư, hiện giờ ta có mua nổi hay không? Lâm tiểu thư, hiện giờ ta có mua nổi hay không? Vân Kỳ, ngươi cũng chỉ là cáo mượn oai hùm dựa vào đàn ông để trao oai. Có thể trở thành chỗ dựa cho dân cô nương, Chứ câu còn không được. Có giá trị lợi dụng vẫn tốt hơn là bị dứt bỏ chứ. Trước nói đúng. Dân tiểu thư đương nhiên là có tiền mua được, chỉ là không ngờ dân tiểu thư lại là hảo hữu với Kỳ Trước công tử nổi danh khắp kinh thành. Thật là ngoài sức tưởng tượng. Bằng hữu gì mà lại gửi tới 200 lượng chứ? Ta thấy rõ ràng là nàng ta không biết từ đâu câu được một tên ngốc lắm tiền. Chào đã. Bánh trà này được mua với giá 200 lượng vàng. Thứ được trả giá cao nhất hôm nay chính là nó. Đúng là như vậy. Vậy ta vừa mới bỏ ra 180 lượng vàng mua bức quả nát này của Dân Kỳ thì tính là gì chứ? Là lắm tiền, lại có bệnh. Được rồi, buổi đấu giá lần này kết thúc tại đây. 3 vị có tổng đấu giá cao nhất sẽ được chọn một trong các món trân tàn của Bá Tước Phủ, bình hoa Pháp Lan, đầu sứ Hoàng Diêu hoặc cuộn thư họa để làm quà đáp lễ. Thế tử, ngài là đấng nam nhi, khí độ phi phàm, chắc hẳn sẽ nguyện ý nhường món đồ này cho ta chứ. Muội hiện giờ là bảo bối được hầu phủ nâng niu, tự nhiên là không thiếu vàng bạc và tranh chữ nhỉ. Tỷ lấy đi phần của muội, chắc là muội sẽ không để ý đâu nhỉ. Nếu tranh giành với Vân Kỳ, chẳng phải sẽ chẳng ra thể thống gì giống nàng ta sao? Nếu tỷ thích, vậy muội tặng tỷ là được. Thế tử, Tùy ý người. vẫn chưa cảm tạ thế tử con mắt tinh tường. Bức Thụy Phượng Hàm Châu đồ, ngài nhất định đừng quên mang đi đó.
Dân cô nương, đêm nay có thể giúp ta trị liệu chứng đau chân được không? Sao thế? Kỳ công tử, vừa nãy trước mặt bao người cho ta mượn 200 lượng vàng. Nhanh vậy, đã muốn ta trả nợ rồi sao? Ta lại muốn món nợ này có thể vĩnh viễn. Dân đại tiểu thư, tướng quân nhà ta mời người lên xe ngựa hàng quyên. Ngài có lời muốn nói. Được, có thể. Có điều, ngươi cũng phải giúp chúng ta canh chừng. Canh chừng sao? Ta và tướng quân nhà ngươi nay đã không còn là phu thê. Cô nam quả nữ ngồi chung một xe ngựa, truyền ra ngoài ảnh hưởng không tốt. Đừng để tướng quân nhà ngươi làm hỏng thanh danh của ta. Hoắc tướng quân dù sao cũng là phu quân trước. Ta tin là ngài ấy sẽ không làm chuyện vượt khuôn phép như vậy đâu. Phải. Đêm nay chờ ta. Không phải, ngươi bày ra cái dáng vẻ chính thất gì đây? Danh tiếng của dân đại tiểu thư còn hỏng hơn được nữa sao? Nếu nói hỏng thì cũng là nàng ta làm hỏng danh tiếng của tướng quân nhà ta. Tướng quân gọi ta đến là có chuyện gì? Tại sao kỳ trước lại tặng nàng 200 lượng vàng? Sau ngày đó hai người còn gặp nhau sao? Ta và kỳ trước gặp nhau vài lần. Tướng quân dường như rất để ý. Dù là tri kỷ quen biết nhau nhiều năm thì có mấy ai mà nỡ tặng không từng ấy vàng chứ? Không lẽ là quan hệ thật sự không tầm thường sao? Kỳ công tử tặng ta vàng là vì trước kia ta đến Bá Tước Phủ đã sai người tới Thấu Ngọc Lâu gửi cho quân ấy một bức thư, hỏi mượn quân ấy 100 lượng vàng. Số tiền đó ta trả thay nàng. Người đó không đơn giản đâu. Nàng tránh xa hắn một chút để tránh rước họa vào thân. Tại sao chứ? Ta nợ quân ấy với nợ tướng quân đều là tiền, có gì khác nhau đâu. Đương nhiên là khác. Ta chỉ có ý tốt nhắc nhở thôi. Nếu nàng không nghe thì thôi vậy. Cả tên ta lẫm vũ kia nữa. Hết kỳ trước đến tạ Lẫm Vũ thẩm vấn ta như phạm nhân sao? Ta không có. Ta không coi nàng là phạm nhân. Vậy ngài coi ta là gì? Là phu nhân trước hay là... Đừng nháo. Là tướng quân bảo ta lên xe ngựa mà. Rốt cuộc là ai đang làm quậy đây? Tiểu thư, đôi tiền nghe, người đã lên chiếc xe ngựa này, người có ở bên trong hay không? Ta đi. Ta đang chỉnh trang y phục. Người khoan hãy vào. Kỳ công tử, mưa to thế này, chân của ngài chắc lại đau rồi. Mau đi nghỉ ngơi sớm đi, bảo trọng thân thể. Hôm nay nàng ấy đã hứa sẽ đến phủ chữa trị cho ta. Nhưng mà mưa lớn thế này, chưa kể là hôm nay dân cô nương đã lên xe ngựa của Hoắc tướng quân. Giờ nô tài sẽ đi gọi đại phu tới ngay. Không cần. Đại phu chữa được chứng đau chân, nhưng chữa được tâm bệnh của ta sao? Nàng đến rồi. Mưa to thế này, sao không về phòng lại đứng đây đợi ta? Mưa thế này, chân ta đau quá. Dân cô nương, nàng xem giúp ta có được không? Quả nhiên món nợ này sớm muộn gì cũng phải trả. Ta cứ tưởng đêm nay nàng không tới. Đêm nay nếu ta không tới thì làm sao biết được Kỳ công tử lại mong nhớ ta đến vậy?
Dân Kỳ, Dân Kỳ. Mẫu thân, có phải Nguyệt Nhi thực sự rất vô dụng không? Dù có làm gì cũng không bằng tỷ tỷ. Lần này Ngọc Như Ý mẫu thân cho con trân quý như vậy là không sánh được bức họa tỷ tỷ tiền tay vẽ. Còn nữa, lần này người vì để con lộ diện đã đặc biệt mua gấm vóc, may y phục cho con, còn mời nương tử trang điểm, chải chuốt tỉ mỉ cho con. Kết quả tỷ ấy vừa xuất hiện, tất cả mọi người đều chỉ nhìn tỷ ấy. Tuyết dung tán còn lại bao nhiêu? Bẩm phu nhân, vẫn còn một lọ. Nguyệt Nhi, kẻ nào dám cản đường con, mỗi tuần đều sẽ thay con dọn dẹp. Kể từ mai, khôi phục việc ăn uống của Vân Kỳ trong phủ. Trước đây khi nó còn là đại tiểu thư, thích ăn cái gì thì cứ mang cái đó lên. Dạ phu nhân. Tiểu thư, tối qua mưa to như vậy, người đã đi đâu cũng không mang nô tỳ theo. Cảnh tượng đêm qua, nếu để người nhìn thấy thì to chuyện. Tiểu thư, nô tỳ dâng cơm cho người. Sao hôm nay lại thịnh soạn thế này? Là Hoa Mama dặn dò sao? Không phải Hoa Mama, là phu nhân đích thân căn dặn, nói kể từ hôm nay khôi phục chế độ ăn uống của tiểu thư, nên nhà bếp tự nhiên phải để tâm. Là phu nhân căn dặn sao? Ngươi lui xuống trước đi. Dạ. Tiểu thư, phu nhân đã hạ lệnh khôi phục tiêu chuẩn ăn uống của người. Có phải phu nhân đã nghĩ thông, không muốn ngược đãi người nữa không? Tiêu Thục Lan đã biết ta và hầu phủ không có huyết thống, lại còn ngược đãi con gái ruột của bà ta suốt 2 năm trời, sao có thể đối đãi với ta như trước kia? Cớ sao lại đột nhiên thay đổi thái độ? Lấy cho ta một cây trăm bạc lại đi. Trăm bạc? Tiểu thư không lẽ cho rằng... Đây. Tiểu thư, trong bát yến này, loại độc này sẽ thế nào? Là muốn hủy chung, hay khiến ta thành kẻ ngốc? Chắc là vế trước rồi. Dẫu sao trong mắt họ, ta vốn là bao cỏ không não, chẳng cần thiết phải khiến ta ngốc hơn nữa. Tiểu thư, giờ chúng ta phải làm sao? Gấp cái gì? Ăn cơm trước. Lát nữa ngươi lén đổ bát yến đó đi, đừng để người khác phát hiện. Ngươi tìm cơ hội dò xét Hoa Mama xem sao. Nếu bà ta không biết gì, vậy thì chắc là do Lưu Mama bên cạnh Tiêu Lan Thục làm. Dạ tiểu thư. Đúng rồi, lát nữa ta phải đến Thống Ngọc Lâu. Ngươi mang qua tạ lễ ta có được trong buổi đấu giá ra đi. Nàng đến rồi. Hôm qua vội vàng quá, vẫn chưa kịp cảm ơn công tử đã giải vây cho ta. Hôm nay đặc biệt mang quà đến cảm tạ đi. Công tử, xem ngài thích món nào. Đêm qua nàng cũng đã giúp ta chữa chân, cần gì phải khách sáo với ta như vậy? Những thứ này rõ ràng là quà tạ lễ trong buổi đấu giá hôm qua mà. Đều tại ta không có tiền mua cho công tử một món quà ra hồn, thế nên đành mượn hoa dân Phật để trả nợ vậy. Vậy nếu ta nói chưa đủ thì sao? Ta nói chưa đủ thì sao? Vậy hôm nay chắc sẽ không còn ai xông vào đây nữa đâu.
Thích không? Ta hơi khát, muốn uống trà. Qua đó ngồi đi. Chân ngài sao lại ra nông nổi này? Hễ mưa gió là lại đau đớn không thôi. Đêm qua nếu ta không đến, chẳng phải ngài sẽ phải cắn răng chịu đựng sao? Chân của ta là chứng hạn tí. Ta từng ở nơi ẩm thấp lạnh lẽo, không nhìn thấy ánh sáng trong suốt 10 năm. Hàng thấp ngắm vào tủy, kinh lạc tắc nghẽn. Sau này, mỗi độ thu đông, đầu gối lạnh buốt như trong hầm băng. Những năm nay lại càng nghiêm trọng hơn, khó đi lại bình thường. Hoàng tưởng là do đích thân hoàng hậu sinh ra, sao lại ở nơi như thế suốt 10 năm? Chẳng lẽ nàng khó xử vì y thuật không đủ sao? Rất nhiều danh y đều khẳng định chân của ta vô phương cứu chữa, cho nên nàng không cần áp lực. Nàng có thể giúp ta giảm đau đã là tốt lắm rồi. Đã nhận lời thì không có lý do gì để rút lui. Hơn nữa, nếu chân ngài là chứng hàng tí thì dễ xử lý thôi. Công tử đã chi 200 lượng vàng giải vay cho ta. Ta nhất định sẽ giúp ngài chữa khỏi bệnh ở chân. Là chỗ này đâu sao? Đêm qua đã, hôm nay e là không thể nữa. Sao lại không? Nếu như ta nói ta có thể chữa khỏi chân cho ngài thì sao? Công tử không tin ta có thể chữa khỏi. Vậy là trước đó ta nói với công tử rằng ta có thể chữa khỏi chân cho ngài. Ngài chỉ coi như ta đang an ủi ngài hay sao? Trong mắt nàng ấy không có đồng cảm, chẳng có thương hại. Cô đừng nghĩ nhiều rồi. Đương nhiên không phải vậy. Mỗi lần ta đều cảm thấy hiệu quả rất tốt. Vậy lần này cũng làm phiền cô nương rồi. Nữ nhân này đúng là chưa bao giờ tuân theo quy củ. Nàng ấy như một ngọn lửa, biết rõ đến gần sẽ bị thiêu đốt, lại khiến người ta không nhịn được mà trầm luân. Nhưng cô nương thật chu đáo. Chỉ là bộ dạng này của ta e là không xứng với cô nương. Xứng hay không không phải do ngài quyết định, mà là do ta quyết định. Hơn nữa, cái tốt của A trước người ngoài không cần phải hiểu. Cô nương nói phải. Nhưng nàng làm vậy không sợ ta sẽ nghiện nàng, bám lấy nàng sao? Cầu cũng không được. Dù sao một chú chó thanh nhã dễ uống nắng hơn những kẻ thích vui trương. Bánh trà này là thứ mà nàng bỏ ra 200 lượng vàng mới có được, là thứ nàng yêu thích. Sao có thể nghiền nát như vậy được? Dù là tiêu tốn ngàn vàng hay dùng vật trân quý, ta xem trọng bánh trà này cũng vì sách cổ từng ghi nghiền nhỏ rồi đốt để chườm nóng, có thể chữa chứng hàng tí. Nàng ấy làm tất cả đều là vì ta. Vì ta mà tại yến tiệc, nàng còn phải chịu đựng người đời chỉ trích và chịu sỉ nhục. Nàng có biết ta là ai không? A trước không phải kỳ công tử ngàn vàng khó gặp của Nam Phong quán thì còn có thể là ai? Ta là thất hoàng tử của đương kim thánh thượng Kỳ chứ. Nàng ấy có gì thân phận của ta mà xa lánh ta không? Dù sao, thân phận hoàng tử xưa nay luôn đi cùng với toan tính và hiểm nguy. Hoàng tử giấu kỹ như vậy, nhẫn nhìn giỏi thật đó. Chứng hàng tí này từ lãnh cung mà ra phải không? Phải. Khi mẫu hậu qua đời, ta bị người ta hãm hại, đã ở lãnh cung suốt 10 năm. 10 năm? Vất vả cho ngài rồi.
Nếu không phải ở lãnh cung 10 năm, có lẽ ta cũng không gặp được nàng. Không ngờ còn có thể nghe được những lời này từ miệng ngài. Ta thật lòng đó. Công tử, Thái tử điện hạ tới, nói là muốn gặp người. Không gặp, nhưng Thái tử điện hạ hiện đang đợi người ở ngoài cửa. Sao vậy? Nhà công tử, còn có cửa nào khác không? Nếu không có, ta chỉ đành trèo tường thôi. Treo tường sao? Người ngay cả Thái tử điện hạ muốn gặp cũng không được, mà ta lại ngồi trên long tháp của ngài ấy. Ngài nói nếu Thái tử mà biết được, liệu có nổi giận mà lấy mạng ta không? Nghĩ linh tinh gì vậy? Điện hạ, Thảo Dân thật không dám lừa ngài. Công tử nhà ta thật sự đang tiếp khách trong phòng. Không phải trước nay hắn không tiếp khách sao? Cô nương đó có chút đặc biệt. Hôm nay nàng ấy đến, công tử còn đặc biệt dặn Thảo Dân đích thân ra đó. Cô nương sao? Là tiểu thư của Vĩnh An hầu phủ. Hóa ra là vậy. Ta nghe nói Vĩnh An hầu phủ đã tìm được thiên kim thất lạc nhiều năm. Nghe nói cô nương đó dịu dàng lễ độ, tâm địa thiện lương. Không phải gì đó, là gì trước đó. Người đang nói đến nữ nhân độc ác bị Hoắc tướng quân hưu đó sao? Ta ở đây giữ chân cho thất hoàng tử, thật không ngờ lại bị người ta nói là độc ác. Nàng không thích, ta sẽ khiến toàn kinh thành không nhắc lại lần nữa. Hoắc Kiêu hưu nàng, đó là hắn có mắt như mù. Nếu Thái tử điện hạ nói ta là ác nữ, nói ta chanh chua, nếu ta không trả đũa lên người đệ đệ ngài ấy yêu thương nhất, thì chẳng phải ta chịu thiệt hay sao? Công tử, ngài không sao chứ? Ra ngoài. Ở bên nàng ấy, ta mới có được cảm giác như mình đang sống. Tiểu thư, người cuối cùng cũng về được. Tiểu thư, người mau xem cái này đi. Chiều nay thì về cũng Hoắc tướng quân đưa tới, nói là Hoắc tướng quân tặng cho người. Tướng quân còn nói 300 lượng vàng đầy, người muốn trả cho người ta hay giữ lại cho mình đều được. Không cần trả lại cho ngài ấy đâu. Thế này thật là ngại quá. Vậy thì cứ giữ lại đi. Ngươi tự giữ lấy một thỏi cho mình đi. Tiểu thư, ta bảo ngươi cầm, thì ngươi cầm đi. Tiểu cô nương như ngươi suốt ngày cứ mặc đồ cũ, ra phố chọn mấy bộ phải tốt một chút, rồi chọn thêm vài bộ trang sức ngươi thích nữa. Tiểu thư, tiểu thư, hôm nay nô tỳ đến phòng bếp thăm dò. Hoa Mama dường như không biết gì về chuyện hạ độc. Nô tỳ còn nghe ngóng được Lu Mama quản việc bếp núc, đặc biệt kiểm tra bữa ăn của chúng ta, rồi mới sai Phương Nhi mang tới. Xem ra độc này đích thân Lu Mama hạ. Ngươi tìm cơ hội lẻn vào phòng Lu Mama, xem có thứ gì dặn bột hay không. Nếu có, mang về đây cho ta. Đúng rồi tiểu thư, lúc đến phòng bếp nô tỳ còn nghe nói 2 ngày nay hình như Tam thiếu gia bị bệnh rồi. Sáng và trưa nay cơm phòng bếp đưa tới cho Tam thiếu gia, lúc quay lại dọn dẹp vẫn còn y nguyên. Sáng và trưa đều không động vào sao? Nóng thế này. Nếu đêm nay ta không đến, căn phòng này ngày mai
chắc sẽ phải trở thành nơi đặt linh cữu rồi sao? Nước. Nước. Vân Tửng Trừng, tỉnh lại đi. Sao lại là tỷ? Vẫn nói được, xem ra trước mắt chưa đi chầu Diêm Vương được. Sao tỷ biết được? Bệnh đến mức này rồi, sao không gọi đại phu? Chỉ là sốt thôi. Trừ phi ta sắp mất mạng, đại phu mới chịu tới. Cởi y phục ra, quay người lại, để ta xem vết thương của ngươi. Không cần. Cởi y phục, quay người, đừng để ta nhắc lại lần ba. Nghiêm trọng thế này, còn không chịu bôi thuốc, ngươi thật sự muốn mất mạng sao? Vết thương này do ta mà ra, dù ngươi không muốn sống, cũng đừng liên lụy đến ta. Đừng đi. Tự lau sạch người rồi thay bộ đồ khác. Người đầy mồ hôi, ghê quá đi. Đừng động đậy. Mất mạng còn không sợ, vậy mà lại sợ đâu? Ngươi phản ứng lớn như vậy là vì thấy đau hay là vì ta? Ngươi cả ngày chưa ăn gì rồi? Ta có mang chút đồ ăn qua cho ngươi. Mấy món này ta bảo Tệ Hòa hâm nóng trước rồi. Ngươi mặc đồ xong thì lại đi ăn. Đây là bữa tối của tỷ. Tỷ chưa dùng bữa sao?
Ta không đói cũng phải giữ dáng nữa. Nhưng dạ dày tỷ không tốt, không ăn tối sẽ đau. Hơn nữa, tỷ đã gầy như vậy rồi. Ngươi phiền thật đó. Ta biết rồi. Ngươi ngồi xuống ăn cùng ta. Ta no rồi. Tỷ muốn đi rồi sao? Sao vậy? Không nỡ à? Không phải. Ngươi yên tâm. Ta sẽ không đi đâu. Ít nhất trước khi ngươi ngủ, ta sẽ không đi. Ta sợ sau khi ta đi, ngươi mất mạng ở đây cũng không có ai nhặt xác. Nếu ta nói là ta không ngủ được thì sao? Liệu tỷ ấy có ở lại ở bên ta không? Ngươi không ngủ cứ nhìn ta chằm chằm làm gì? Lúc tỷ đến đã cho ta uống nước sao? Đúng vậy. Con người ngươi thật kỳ lạ. Miệng thì kêu khác, nhưng trà đưa tới miệng là không chịu uống, làm đổ đầy tay của ta. Vì tỷ làm sao? Làm sao cho ngươi uống à? Tất nhiên là ngậm vào miệng rồi móm từng ngụm cho ngươi. Không thì cho ngươi uống kiểu gì đây? Còn lề mề cái gì? Có ngủ hay không? Không ngủ là ta đi đó. Ngủ. Nhiệt độ cơ thể ta bây giờ vừa hay có thể làm ấm giường cho tỷ.
Phân Tẩn Trừng. Đây là cái gì? Quà mà tỷ tặng ta. Ta nhớ là đã ném đi rồi mà. Ta đã nhặt về. Khi nào? Là đêm dân tứ giả đến chúc ảnh hiên tìm tỷ. Cái đêm tỷ kêu ta cút đi. Vậy nên lúc đó ngươi bỏ đi làm mò mẫm trong rừng trúc, tìm thứ này. Tìm bao lâu? Không lâu lắm, hơn 1 canh giờ. Rốt cuộc là ngươi muốn tìm món đồ này, hay là muốn thành người của ta? Thành người của ta. Ngươi bị cảm không lẽ là vì đêm đó? Vậy ngươi nghĩ kỹ rồi sao? Chiếc vòng này là tự ngươi đeo đó. Đừng rời xa ta nữa. Ngoan. Đệ đệ không nghe lời sẽ bị phạt, nhưng đệ đệ ngoan sẽ có thưởng. Làm đệ đệ thì phải có ý thức của kẻ làm đệ đệ. Chưa được sự đồng ý của tỷ tỷ mà dám tự tiện đòi thưởng cũng đáng bị phạt. Dạ. Tối nay ta cho phép đệ ngủ cùng ta. Ôm ta về chúc ảnh hiên. Trước khi trời sáng tự cút về, đừng để người khác phát hiện. Tiểu thư, nô tỳ tìm thấy rồi. Sáng sớm nhà bếp bận tối ta mặt mũi. Phòng của hạ nhân không có ai, nô tỳ lén lút lẻn vào phòng của Lưu Mama. Lật trong chăn đệm của bà ta tìm thấy một lọ sứ, bên trong đựng loại bột này nên đã lén mang tới một ít. Quả như là chiêu độc muốn hủy dung ta. Loại đó lớn cỡ nào? Còn lại khoảng bao nhiêu? Cao chừng này. Bột ở bên trong dùng hết khoảng chừng này, một đốt ngón tay. Mới 2 ngày thôi. Xem ra bọn họ thật sự rất nóng lòng. Tiểu thư, vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Giả bộ như không biết, không cần làm gì hết. Để bọn họ nghĩ rằng ngày nào ta cũng ăn hết bát yến này. Tình hình sao rồi? Bẩm tiểu thư, yến đưa tới mỗi ngày đại tiểu thư đều dùng hết. Chỉ là mấy ngày nay nàng ta không ra ngoài, đến cửa sổ cũng đóng kín. Lão nô đã dặn nha hoàn đưa cơm để ý kỹ, nhưng cái bóng của đại tiểu thư cũng không thấy, chứ đừng nói tới thay đổi trên mặt. Tính thời gian, độc tính của Tuyết Dung tán cũng tới lúc phát tác rồi. Nhị tiểu thư, đây là y phục đặt riêng cho người dùng trong cung yến tối mai. Cung yến tối mai tuyệt đối không thể được phân kỳ lớn ác ta nữa. Không xong rồi, tiểu thư à. Đại tiểu thư không biết nổi cơn gì mà đang đạp phá đồ đạc trong viện của mình. Tiểu thư, người có muốn sai người qua đó xem thử không? Người nói cái gì? Bẩm tiểu thư, nô tài cũng không biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Chỉ nghe người ta nói đại tiểu thư đang điên cuồng đập đồ trong Tây Viện, tiếng động lớn đến mức ở Đông Viện cũng nghe thấy, nên nô tài mới chạy qua đây để báo tin. Không lẽ là... Không cần phái người đi, ta đích thân tới xem. Tiểu thư, tiểu thư, người bớt giận đi ạ. Tiểu thư. Giờ đây ta mới chính là đích nữ cành vàng lá ngọc của hầu phủ. Vì chi phải sợ đồ giả mạo phân kỳ.
Tỷ tỷ đang làm gì vậy? Căn phòng đang yên đang lành, sao lại bị đập phá thành như thế này? Quả nhiên là tuyết dung tán có tác dụng. Người đến đây làm gì? Người đến để xem trò cười của ta đúng không? Tỷ tỷ bị làm sao thế này? Ta làm sao mà biết được? Sáng sớm 3 ngày trước, mặt của ta đã bắt đầu mọc lên những thứ này, nên ta mới không dám ra ngoài. Cứ ngỡ là do mệt mỏi, quá vài ngày sẽ đỡ. Ai ngờ lại ngày càng nghiêm trọng. Là ngươi, Vân Tịch Nguyệt, là ngươi làm đúng không? Ngươi ghét hận ta nên đã động tay động chân với ta có đúng không? Tỷ mau buông tay. Buộc hoàn toàn không biết tại sao tỷ lại thành ra thế này. Ngươi còn giả bộ. Vân Kiệt, ngươi chớ hỗn xược. Chuyện này là sao? Đang yên đang lành, sao mặt lại ra nông nổi này? Mẫu thân, mặt con gái giờ toàn là nốt ban đỏ. Là nó, là Vân Tịch Nguyệt đã hạ độc vào đồ ăn của con. Mẫu thân, tuy cô không phải là do mẫu thân sinh ra, nhưng mà cũng được mẫu thân nuôi nấng từ nhỏ. Mà con thành ra thế này, mẫu thân nhất định phải làm chủ cho con. Đủ rồi, trên dưới hầu phủ này biết bao nhiêu đôi mắt trong coi việc ăn uống. Ngươi đừng có vu khống bừa bãi. Ta thấy là tự ngươi không biết đã chạm phải thứ gì mới biến thành bộ dạng này. Còn không mau bảo nhà hoàng dọn dẹp sạch sẽ chỗ này đi. Sau này nếu người còn dám vu khống Nguyệt Nhi thì đừng trách ta không khách khí. Vậy mẫu thân, người cũng phải tìm người chữa trị cho con chứ. Hôm nay con đã đi gặp đại phu, ông ta cứ ấp a ấp úng, không nói ra được nguyên nhân, nên con mới tức giận đập phá đồ đạc. Đại phu không nhìn ra bệnh, chứng tỏ không đáng ngại. Qua vài ngày tự khắc sẽ khỏi. Đó là đại phu bất tài. Thái y trong cung y thuật hơn người. Mẫu thân, hãy đưa con vào cung, mời thái y chữa trị cho con đi mà. Nếu mấy nốt đỏ ở trên mặt này không hết, con cũng không muốn sống nữa. Làm bậy. Ngươi nghĩ bây giờ ngươi có thân phận gì? Hoàng cung là nơi ngươi muốn đến là đến được sao? Mẫu thân, tiệc mừng thọ Diêm Mẫu ngày mai, chi bằng đưa tỷ tỷ đi cùng. Nếu có thể nhờ thái y xem, tỷ tỷ cũng sẽ yên lòng hơn. Nguyệt Nhi, con... Nguyệt Nhi trưởng thành rồi, biết ngoài mềm trong sắc rồi. Nữ nhân độc ác này cuối cùng cũng bị báo ứng. Cứ lớn ác đi, xem sau này còn ai nhìn ngươi nữa. Mẫu thân, người để tỷ tỷ đi cùng đi. Vẫn là muội muội tốt với ta. Mẫu thân, người đồng ý đi mà. Mẫu thân, nói cho cùng, tỷ tỷ cũng được hầu phủ nuôi nấng, người chắc cũng không nỡ để tỷ tỷ chịu khổ. Giờ thấy gương mặt của tỷ tỷ thành ra thế này, con cũng không đành lòng. Muội thật là lương thiện. Lúc trước ta đối xử với muội như vậy đều là lỗi của ta. Từ nay về sau, tỷ muội ta hãy chung sống thật tốt nha. Vậy được, ngày mai hãy cùng ta tiến cung. Đa tạ mẫu thân. Đi thôi. Tiểu thư, diễn xuất của người đỉnh thật đó. Nếu không phải nô tỳ biết trước dự tính của người, nô tỳ cũng bị người lừa luôn rồi. Nếu ta không nói như vậy, sao họ chịu đưa ta vào cung chứ? Ta ấy thích nhất là nhìn người khác gậy ông, đập lưng ông. Kỳ công tử, ngài hãy ăn một chút đi. Từ lần chia tay trước, Dân Kỳ mấy ngày rồi không đến. Chuyện này... Trăng sáng trên cao, chắc hẳn chẳng nhớ nổi đã soi sáng cho bao người. Hay là đã sớm quên ta rồi. Nếu nàng ấy lại tới, cũng không cần mở cửa nữa. Ta không biết A Trước lại nhớ dùng ta đến thế. Ngươi lại là ai? A Trước, không lẽ bệnh tình của ngài trở nặng không nhìn thấy gì nữa sao? Là ta. Ta là Vân Kỳ. Nhiều ngày không tới, tới rồi lại đeo khăn che mặt. Như vậy là đang trêu chọc ta sao? Chuyện này là sao vậy? Ngài không sợ sao?
Loại bệnh quái ác này có thể lây đó. Nếu lây cho ta, có thể san sẻ nỗi đau cùng nàng, cũng coi như xứng đáng. Đau không? Giờ ta đi gọi Thái Y. Không được gọi Thái Y. Nếu ngài gọi Thái Y, kế hoạch của ta sẽ hỏng hết. Kế hoạch gì mà phải khiến mặt mình ra nông nỗi này? Trong kinh thành này nguy cơ tứ phía. Thiên kim giả cô hầu phủ như ta là càng như đi trên băng mỏng. Ai chứ không muốn quay về khôi phục thân phận thất hoàng tử. Ta đành đơn thương độc mã, xông vào hoàng cung, lót đường cho mình, tìm một chỗ dựa vững chắc thôi. Ai chứ không muốn khôi phục thân phận thì thôi vậy. Ta hiểu. Lần này ta đến là để mượn ngài một thứ. Là thứ gì? Nụ hôn may mắn. Ta vào cung đây. Chúc ta lần này mọi sự thuận lợi. Nếu ta không phải một kẻ tàn phế thì đã có thể đường đường chính chính đứng trước mặt nàng, bảo vệ nàng. Nhưng sau hôm nay, dù có phải ngồi xe lăn, ta cũng sẽ mở cho nàng một con đường lớn, bảo vệ nàng cả đời bình an. Tiểu thư, xe ngựa này so với lúc trước khác biệt quá lớn rồi. Nô tỳ đi xem có ngồi được không? Xe ngựa vừa bẩn vừa nát, sao có thể để đại tiểu thư ngồi? Còn thật sự coi mình là đại tiểu thư sao? Được vào cung là tốt lắm rồi. Ngồi xe này còn chê thiệt thòi sao? Tình nô tài nhà ngươi thái độ gì vậy? Đại tiểu thư hắn bỏ đi. Không ngờ tiểu thư bây giờ lại có thể nhẫn nhịn như vậy. Tiểu thư quả nhiên trưởng thành rồi. Thứ thấp hèn nào cũng dám làm càn trước mặt ta. Hoặc là cút lên đây đánh xe cho ta, hoặc là không bao giờ phải lên nữa. Dạ. Tiểu thư, bây giờ đuổi xe e là không kịp nữa. Hay là ngừng ngồi tạm? Tiểu thư, bây giờ phải làm sao đây? Nếu lỡ mất cung yến, mất bao lâu? Đúng là ông trời có mắt mà. Cuối cùng cũng đợi được cơ hội để báo thù rồi. Dừng xe. Đây không phải là dân đại tiểu thư sao? Đang yên đang lành, đứng lại đường để làm gì vậy? Thế tử gia, xe ngựa của tiểu thư nhà ta đột nhiên bị hỏng. Nếu cứ trì hoãn e là trễ giờ vào cung. Thế tử gia cũng đi dự cung yến đúng không ạ? Chi bằng ngài rủ lòng thương cho tiểu thư nhà ta đi nhờ. Vậy sao? Vậy thì đúng là tốt quá rồi. Nếu sợ lỡ giờ thì đi bộ đi. Ta tính thử cho ngươi nha. Đi thẳng hướng đông theo con đường này, qua thêm 3 con phố là tới tường thành rồi. Cũng không xa lắm đâu. Thế tử gia, ngài nói vậy thật làm khó người ta. Ngồi xe chỉ mất một khắc, nếu đi bộ ít nhất cũng mất nửa canh giờ. Tiểu thư nhà ta yếu đuối, sao chịu nổi sự vất vả này? Không phải nàng ta có bản lĩnh nhất sao? Đi bộ có nửa canh giờ, coi như rèn luyện thân thể đi. Nếu ngươi không muốn đi bộ thì chỉ còn cách cầu xin ta thôi. Nếu ngươi dùng lời ngon tiếng ngọt để cầu xin ta, ta cũng không phải không thể cho ngươi lên xe. Ấu trĩ. Nàng ta lại dám nói ta ấu trĩ sao? Ngươi ra lề đường tìm cho ta hòn đá sạch. Ta ngồi nghỉ ngơi một lát. Lỡ giờ thì lỡ. Đợi sửa xe xong rồi đi. Dạ. Nữ nhân này sao lại cố chấp như vậy chứ? Ngươi chắc chắn không cầu xin ta đưa ngươi theo sao? Nàng ta không phải muốn đánh ta đó chứ? Nàng ấy không phải muốn đánh ta. Không lẽ Ngươi làm gì vậy? Nàng ấy chạm vào ta, tay thật mềm. Nữ nhân đúng là được làm từ nước mà. Eo sao có thể thon tới vậy? Tay cũng mềm như vậy chứ. Vừa nãy ta thấy trên vai thế tử gia có chiếc lá ngũ đồng.
định lấy giúp ngài. Là ta nhìn nhầm. Ngài căng thẳng thế làm gì? Không lẽ Thế tử gia nghĩ ta định sờ ngài ư? Ai? Ai căng thẳng chứ? Còn nữa, ai thèm ngươi sờ vào chứ? Tự mình đa tình. Đi thôi, A Phúc. Đi mau. Tiểu thư, chúng ta thực sự phải đứng ở nơi lộng gió này chờ sao? Đừng vội, ngươi cứ làm theo lời ta nói. Thế tử, ngài thật sự định đi luôn sao? Không quan tâm dân đại tiểu thư nữa sao? Ngươi để ý nàng ấy làm gì? Đi chậm thôi. Cho ngươi chạy nhanh vậy làm gì? Muốn làm ta buồn nôn sao? Nhanh chỗ nào đâu chứ? Không phải là đang chờ người ta đuổi theo sao? Đây là cái gì? Thế tử gia, đợi một lát. Thế tử gia, Dừng xe. Thế tử gia, chờ một chút. Có chuyện gì? Thế tử gia, tiểu thư nhà ta nói người biết lỗi rồi, không nên khước từ ý tốt của ngài. Tiểu thư còn nói chuyện hôm đó ở hậu hoa viên cũng là lỗi của người. Nàng ấy vậy mà cũng biết nhận lỗi sao? Thế tử gia, hiện giờ tiểu thư đang ngồi tại quán trà phía sau rừng cây hòe, nói muốn đích thân tạ lỗi với ngài. Ngươi chắc chắn là nàng ấy nói vậy chứ? Chắc chắn ạ. Nhưng tiểu thư cũng nói nếu ngài không tin thì thôi, dù sao người cũng chỉ tạ lỗi một lần này thôi. Thôi được. Vậy thì ta sẽ cho nàng ấy một cơ hội để tạ lỗi. A Phúc, chúng ta đi. Dạ. Thế tử gia, khu rừng này đến tiếng chim hót cũng không nghe thấy. Đâu giống chỗ có quán trà chứ. Đúng thật. Người bình thường ai lại mở quán trà ở trong rừng chứ? Ngọc bình an của ta đâu? Tiểu thư, lên xe đi. Tiểu thư, đây là xe ngựa của thế tử nhà ta. Thế tử nhà ngươi đã chọn chiếc xe khác rồi, để ta ngồi chiếc này vào cung. Ngươi không tin hả? Vậy ngươi có nhận ra miếng ngọc này không? Tiểu thư, mời lên xe. Thế tử gia, nếu chúng ta còn không mau ra ngoài, e là không kịp dự yến đâu đó. Tiểu thư, chúng ta thật sự cứ thế mà đi sao? Tạ thế tử vẫn còn ở trong rừng. Chẳng phải hắn nói băng qua 3 con phố là đến tường hoàng cung sao? Còn nói đi thêm nửa canh giờ coi như rèn luyện thân thể. Ta đang cho hắn cơ hội rèn luyện. Tiểu thư xinh đẹp như vậy sao có thể có lỗi gì được? Tiểu thư chỉ muốn để thế tử gia rèn luyện thân thể mà thôi. Ngay cả xe ngựa cũng không theo kịp. Đúng thật là thứ chẳng ra gì. Có lẽ ngựa của tỷ tỷ đã già yếu nên mới chạy chậm. Là xe ngựa của Trấn Quốc công phủ. Người đến hôm nay chắc là thế tử Tà gia Nguyệt Nhi. Còn mà qua đó chào hỏi đi. Nhà đầu ngốc. Tạ thị là danh gia vọng tộc, Tạ lão phu nhân còn là cô ruột của Thái hậu. Tạ Lẫm Vũ là đích tử duy nhất của Trấn Quốc công phủ, từ nhỏ đã được lão phu nhân nuôi dưỡng, lại được Thái hậu hết mực yêu thương, thân phận còn hiển hách hơn các hoàng tử bình thường ở trong cung 3 phần. Sau này còn hoặc gả vào hoàng gia, hoặc gả vào gia đình quyền quý trở thành chủ mẫu, phải nhân lúc dự cung yến xuất hiện nhiều trước mặt những người này, hiểu chưa? Nguyệt Nhi hiểu rồi ạ. Nhắc mới nhớ, đồ ngu ngốc phân kỳ đó. Trước kia từng được Tạ thế tử để mắt tới. Nó thì hay rồi. Chỉ một lòng si mê vị Bùi tướng cao lãnh kia, triệt để đắc tội với Tạ thế tử. Bùi tướng đó lại chưa từng để mắt tới nó. Nếu còn được Tạ thế tử xem trọng, cũng coi như giúp hầu phủ nối lại quan hệ với Trấn Quốc công phủ. Nguyệt Nhi hiểu rồi ạ. Có phải Tạ thế tử bên trong hay không? Mấy ngày trước
Ta đã từng gặp thế tử tại tiệc đấu giá của An Viễn Bá Tước Phủ, nhưng chưa kịp bắt chuyện. Thật không ngờ hôm nay lại gặp thế tử ngay tại đây, thật là trùng hợp. Không trùng hợp, muội muội là ta. Vân Kỳ, tỷ, sao ta lại ở trong xe của Tà Thế Tử? Xe của ta đi được nửa đường thì bị hỏng. Vừa hay gặp Tà Thế Tử đi ngang qua, ngài ấy bèn nhường xe ngựa lại cho ta. Nàng ta là may mắn đến như vậy, đúng lúc xe ngựa hỏng thì gặp được Tà Thế Tử. Cậu có thể ngồi xe ngựa của Tà Thế Tử tới. Đã đến rồi còn làm gì nữa? Không mau đi theo. Nguyện Di. Được. Trần đại nhân. Mời dùng món. Bùi tướng đến rồi. Bùi Tiễn xưa nay giống dĩ thích màu xanh. Là trùng hợp, hay là hôm nay nàng ấy cố ý mặc màu sắc tương xứng với Bùi Tiễn? Hắn thật biết giả bộ, khiến người ta chỉ muốn kéo hắn từ đỉnh cao xuống. Được, từng người một đều không để ý đến ta phải không? Dân Kỳ, ngươi lừa ta đến rừng cây hòa, còn mình lên ngồi xe ngựa của ta vào cung. Sao ngươi có thể vô liêm sỉ đến vậy chứ? Còn nữa, ngọc bội của ta có phải ngươi lấy không? Ngươi lấy ngọc bội của ta mới sai bảo được phu xe. Trả lại đây. Chẳng phải chính Tà Thế Tử đã nói hay sao? Chỉ hơn nửa canh giờ thôi, đi thêm vài bước coi như rèn luyện thân thể. Ta làm vậy là muốn tốt cho ngươi. Thì ra chiếc xe ngựa đó là do Vân Kỳ bày kế lừa được. Hơn nữa đã lừa người, còn chẳng biết ăn năn như vậy. Tỷ, cho dù tỷ từng quen biết với Tà Thế Tử, nhưng sao tỷ có thể đối xử với Tà Thế Tử như vậy? Lừa xe ngựa của ngài thì cũng thôi đi, lại còn trộm ngọc bội trên người của Thế Tử. Tỷ làm vậy thật sự quá đáng quá. Theo muội thấy, tỷ hay là mau chóng trả ngọc bội lại cho Thế Tử, rồi nhận lỗi với ngài ấy đi. Tà Thế Tử chắc chắn sẽ thấy ta thấu tình đạt lý, khác hẳn với Vân Kỳ. Ngươi là cái thá gì? Nàng ấy lừa ta liên quan gì tới ngươi? Không tới lượt ngươi chen vào đâu. Người ta cũng là đích nữ thật của hầu phủ đó. Tà Thế Tử đúng là không nể mặt một chút nào. Theo ta thấy, vị đích nữ hầu phủ này cũng nhiều chuyện. Vân Kỳ có mặt dày vô sĩ đến đâu cũng là thanh mai trúc mã với Tà Thế Tử. Cho dù có cãi nhau ầm ĩ thì cũng là chuyện riêng của người ta. Nàng ta bỗng nhiên chen ngang, ai mà ưa nổi. Là Tịch Nguyệt đường đột. Tà Thế Tử đang làm gì vậy? Tịch Nguyệt muội muội cũng là có lòng tốt, thay ngài phân trần, ngài cần gì phải cay nghiệt như vậy? Dù không thân thiết cũng nên giữ chút thể diện chứ. Ngươi cũng cút đi, ta muốn làm gì còn chưa đến lượt ngươi chỉ tay 5 ngón đâu. Trả ngọc bội cho ta. Trả cho ta. Sao dân cô nương cũng đến đây? Trả ngọc bội cho ta. Cướp được thì là của ngươi, tới đi. Trả cho ta. Một người là phu quân trước, bị hạ thuốc lừa lấy. Một người là tình cũ, từng si mê đến mức cả thành đều biết. Một người là thanh mai trúc mã. Trả cho ta. Này là như nước với lửa. Đừng quậy nữa. Quan hệ thật là hỗn loạn. Phu quân trước, tình cũ, trúc mã đều có mặt ở đây. Chỉ thiếu mỗi kỳ trước thôi. Hoàng thượng, hoàng hậu nương nương, dinh quý phi nương nương giá đáo. Không phải ngươi muốn ngọc bội sao? Ngồi xuống. Ai mà thèm ngồi cùng ngươi chứ? Sao? Ngọc bội này ngươi không cần, vậy ta ném đi nha. Sau khi đòi lấy được ngọc bội, ta nhất định sẽ không tha cho nàng ấy. Nợ cũ nợ mới tính hết một lượt. Tham kiến hoàng thượng. Bình thân. Tạ hoàng thượng.
Miễn lễ, ngồi đi. Hôm nay là sinh thần của Dinh Quý Phi, trẫm đặc biệt thiết yến trùng vui. Các ái khanh không cần câu nệ, cứ việc uống cho thỏa thích, cùng mừng ngày lành. Trả cho ta. Tức lắm sao? Ngươi nói xem có tức hay không? Đâu phải ngươi bị người ta dắt mũi như kẻ ngốc, lừa vào rừng cây đi hết mấy vòng. Là ta. Ngươi làm gì vậy? Ngươi làm gì vậy? Vừa rồi thấy ngươi đi bộ tới đây chắc mệt lắm, để ta giúp ngươi xoa bóp. Dù sao lúc nhỏ ngay cả dáng vẻ con mặc quần của ngươi ta cũng thấy rồi. Ngươi ngại cái gì? Ngươi đừng có mà nói bậy. Ta không nói bậy, ta chỉ có lòng tốt giúp ngươi xoa bóp thôi. Sao ngươi đổ nhiều mồ hôi vậy? Nóng lắm sao? Có muốn uống ngụm trà hay không? Được rồi, đủ rồi. Ngươi đừng làm bậy nữa. Nóng quá. Sao lại nóng như vậy chứ? Chắc chắn nãy đã bỏ gì vào nước rồi. Sao nàng ấy lại rụt ta về rồi? Còn giận hay không? Giận cái gì chứ? Ngươi là tổ tông của ta được chưa? Quay lại đi. Quay lại sao? Ngươi kêu ta quay lại làm gì? Chẳng phải ngươi muốn ta trả ngọc bội cho ngươi hay sao? Ta biết. Đây là thứ mẫu thân ngươi để lại cho ngươi. Ta đã bảo quản rất kỹ đó. Ngươi quay lại đi, ta đeo giúp ngươi. Coi như ngươi biết điều. Ta là người rộng lượng, không chấp nhận với ngươi. Sao nàng ấy lại thơm như vậy? Eo thon, tay mềm, lại thơm nữa. Tạ thái tử của Trấn Quốc Công Phủ không phải đã tuyệt giao với thiên kim giả của Hầu Phủ rồi sao? Giờ xem ra tình cảm vẫn tốt lắm mà. Có điều, dù Tạ thái tử có thích nàng ta đến đâu, phía Trấn Quốc Công Phủ e là cũng không cho phép loại nữ nhân đó vào cửa đâu. Vậy thì ngươi nghĩ sai rồi. Tạ thế tử không sợ trời cũng chẳng sợ đất. Ngài ấy thích ai, muốn lấy ai không ai cản được. Hay, hay. Dân lễ. Trấn Quốc Công Phủ dâng một bức Bồng Lai Tiên Đảo. Chúc nương nương thọ tỷ Nam Sơn, phúc trạch miên trường. An Diễn Bá Tước Phủ dâng một quyển Hạ Trường Thọ Phú. Chúc nương nương hạt thọ vô cương, trường lạc dĩ ương. Vĩnh An Hầu Phủ dâng một bảo hạp Thiên Thu Tuế. Chúc nương nương phúc thọ song toàn, tôn quý dài lâu. Những lễ vật này Ái Phi có hài lòng không? Bệ hạ tổ chức thọ yến cho thần thiếp. Trân bảo khắp điện đều là tâm ý của bệ hạ. Thần thiếp vô cùng yêu thích. Chỉ là thần thiếp còn thấy hứng thú với một món đồ. Không biết bệ hạ có muốn nghe không? Ái Phi cứ nói đừng ngại. Trước đó thần thiếp nghe nói trong buổi đấu giá cứu dân do An Viện Bá Tước Phủ tổ chức, viên nữ Vân Kỳ của tỷ tỷ thần thiếp đã quyên tặng một bức Thụy Phượng Hàm Dâu Đồ từ tay nàng vẽ, được Định Viễn tướng quân và Thế tử Trấn Quốc Công Phủ tranh nhau mua với giá cao. Cuối cùng là Tạ Thế tử đã dùng 180 lượng vàng mua về. Thần thiếp chỉ là tò mò bức họa đó tinh diệu đến mức nào. Hôm nay Vân Kỳ cũng có mặt tại yến thọ. Thần thiếp mạo muội xin bệ hạ khai ân, chi bằng để đứa nhỏ này vẽ lại bức tranh đó ngay tại đây tặng cho thần thiếp, coi như thêm chút vui vẻ cho thọ yến của thần thiếp. Người thấy có được hay không? Nếu Vân Kỳ thất lễ trước thánh giá, chính là làm tổn hại thế diện hoàng gia. Bệ hạ nổi giận, tìm ra một cái cớ cũng đủ nắm thóp nó. Cuối cùng cũng đợi được báo ứng của nàng ta. Nàng ấy có xấu xa đến đâu cũng không thể thật sự trơ mắt nhìn ấy tự chuốc họa vào thân được. Cái đầu ngốc này, nàng ấy rốt cuộc có biết hiện giờ là tình thế gì không?
Nàng ấy không lo lắng một chút nào sao? Ai là Dân Kỳ? Thần nữ Vân Kỳ, bái kiến bệ hạ. Tại sao lại đeo mạng che mặt? Bẩm bệ hạ, thần nữ mấy ngày nay nhiễm phong hàn, chỉ e sẽ lây sang các vị khách quý, nên mới dùng khăn che mặt, mong bệ hạ thứ lỗi. Những lời Dinh Quý Phi vừa nói có phải là thật không? Trẫm cũng muốn xem thử Thủy Phượng Hàm Châu Đồ giá 100 lượng vàng đó rốt cuộc ra sao. Dân Kỳ, ngươi có bằng lòng vẽ lại một bức ngay tại đây không? Dân Kỳ, ngươi có bằng lòng vẽ lại một bức ngay tại đây không? Hay là lát nữa trực tiếp nói nàng ấy nhiễm phong hàn, hai má nóng bừng, tay run không cầm nổi bút, hay là khó mà đảm đương việc vẽ tranh. Bệ hạ, Hoắc tướng quân có việc gì? Bẩm bệ hạ, bức họa Thủy Phượng Hàm Châu Đồ là do thần vẽ. Sao hắn nói là do hắn vẽ? Bức họa Dân Kỳ quyên tặng ở Bá Tước Phủ hôm đó là do Hoắc tướng quân vẽ sao? Sao có thể như vậy? Hoắc tướng quân xuất thân tướng môn, hành sự thận trọng, sao có thể vẽ ra bức họa vụng về, nét bút cẩu thả như vậy? Không lẽ Hoắc tướng quân vì bảo vệ Dân Kỳ mới đứng ra nhận thay sao? Bức họa đó là thần vẽ cùng Dân Kỳ trong đêm đại hôn, sau khi hai người đã ngà say. Khi quyên tặng bức họa cho Bá Tước Phủ, nàng ấy vốn biết là thần sẽ ra giá mua lại, chỉ là thần không ngờ Thế tử Trấn Quốc Công Phủ vậy mà lại ưu ái bức họa dụng về đó của thần đến vậy. Nếu đã là việc thiện để cứu tế nạn nhân, nên thần cũng không chấp nhất nữa, mới bèn nhường lại bức họa ấy cho Thế tử. Hoắc Kiêu đang nói nhảm cái gì vậy chứ? Xem ta là kẻ đầu óc có bệnh sao? Ai mà lại đi thèm hết mực ưu ái cái bức họa nát đó chứ? Bảo sao Vân Kỳ lại tự tin mang bức họa nát đó đến Bá Tước Phủ quyên tặng, thì ra là biết Hoắc tướng quân sẽ mua lại. Vậy thì Tạ Thế tử rốt cuộc đóng vai trò gì trong chuyện này đây? Phu thê người ta tâm ý tương thông, hắn lại nhảy nhót xen vào, không thấy xấu hổ sao? Chào đã, nếu bức họa đó là do Hoắc Kiêu vẽ, hoàng thượng chắc chắn là sẽ không để Định Diễn tướng quân vẽ tranh lại trước mặt mọi người, dâng cho Dinh Quý Phi. Hóa ra là tác phẩm của Hoắc tướng quân. Hèn chi hôm đó ta nhìn bức họa lại thoáng thấy được một chút khí thế hào hùng, nên bất giác xin lòng kính trọng. Khí thế hào hùng? Chỉ với con gà con siêu vẹo đó sao? Đúng là mở mắt, nói lời bịa đặt. Nghe nói Hoắc tướng quân bị Vân Kỳ hạ thuốc lừa hôn, rõ ràng chán ghét ả ta vô cùng. Sao lại như vậy? Vân Kỳ, những gì Hoắc tướng quân nói là thật sao? Bẩm quý phi nương nương, Hoắc tướng quân nói đều là sự thật. Hoắc tướng quân không thạo vẽ tranh, thần nữ lo lắng tranh của ngài ấy bị người chê cười, mới nói dối là do mình vẽ, không ngờ lại khiến quý phi nương nương hiểu lầm. Không phải chứ, đã cho bậc thang để xuống rồi, cớ sao còn phải dậm Hoắc tướng quân thêm một phố nữa Đã chứ? là tác phẩm tùy hứng của Hoắc tướng quân lúc sai, vậy chuyện này cho qua đi. Có điều gần đây thần nữ quả thật có nghiên cứu hội họa, nếu quý phi nương nương không chê, thần nữ nguyện vẽ một bức ngay tại đây tặng quý phi nương nương làm quà mừng. Nàng ấy bị điên rồi sao? Khó khăn lắm mới kéo nàng ấy ra khỏi mớ rắc rối này, vậy mà nàng ấy lại tự mình nhảy vào hố lửa. Dân Kỳ, đừng quậy nữa, đây là trước mặt hoàng thượng, không phải chuyện đùa đâu. Xưa nay vẫn nghe người ta nói đứa cháu giả này ngu dại vô cùng, hôm nay chứng kiến mới biết lời đồn chẳng sai chút nào. Hoàng hậu thấy thế nào? Cứ để con bé thử đi. Vẻ đẹp hay xấu không quan trọng, quan trọng là có lòng hiếu kính, suy cho cùng cũng là một tấm lòng. Được, chuẩn bị bút mực. Chuyện này Nàng ta có được không vậy? Chút nữa chắc chắn sẽ mất mặt. Bọn họ không lẽ thực sự nghĩ rằng ta chỉ có thể vẽ ra loại gà con mổ thóc đó chứ? Xem bộ dạng cố làm ra vẻ cao sâu kia, diễn còn giống như thực sự tinh thông hội họa vậy. Ta lại muốn xem nàng ta có thể vẽ ra bùa chú quỷ quái gì.
Vãn Âm tỷ tỷ đừng có nói vậy. Không chừng Vân Kỳ tỷ tỷ có tài nghệ gì mới, muốn cho quý phi nương nương một bất ngờ. Bệ hạ, thần được vẽ xong rồi. Tuyệt quá. Ngươi nói gần đây mới bắt đầu nghiên cứu hội họa, nếu không phải quá khiêm tốn thì đúng là thiên phú dị bẩm. Mau dâng lên cho hoàng hậu và các ái khanh cùng thưởng thức. Sao có thể chứ? Sao có thể? Vân Kỳ này chẳng phải chỉ biết vẽ gà con mổ thóc sao? Sao ta có thể biết vẽ mà còn vẽ đẹp tới như vậy? Hơn nữa bức tranh này Khổng Tước và Bạch Lộc, ta có ý gì đây? Không ngờ lại bị tiểu nha đầu này chơi cho một phố. Rốt cuộc Vân Kỳ đã vẽ cái gì lại có thể khiến cho hoàng thượng giống đó quen nhìn Trân Bảo và Dinh Quý Phi kinh ngạc đến vậy chứ? Chuyện này sao có thể chứ? Bức họa này đẹp thật vẽ đó. đẹp quá. Vẽ đẹp quá Tuyệt đi. quá. Tuyệt Bức quá. tranh này quá Bức thật tranh là này quả tuyệt thực diệu. tuyệt diệu. Chuyện này sao có thể chứ? Bức họa này đẹp thật đó. Vẽ đẹp Vẽ quá. đẹp quá. Tuyệt quá. Tuyệt quá. Bức tranh này quả Bức tranh này tuyệt quá diệu. thật là tuyệt diệu. Sao có thể như vậy? Nàng ta vốn chưa từng nghiêm túc học qua hội họa, thế nhưng bức họa trước mắt rõ ràng là tuyệt bút, do bậc họa sư đỉnh cao hạ bút. Khổng Tước và Bạch Lộc rõ ràng đang ám chỉ Vinh Quý Phi và hoàng hậu trong điện. Khổng Tước kim lăng ngẩng đầu xòe đuôi, ngầm tương ứng với tư thế phô trương khi được thánh thượng độc sủng của Vinh Quý Phi. Còn Bạch Lộc kia hiền hòa thanh nhã, là phong thái của bậc mẫu nghi thiên hạ. Hèn chi vừa rồi Vinh Quý Phi xem tranh xong sắc mặt đại biến, hoàng hậu cũng trầm ngâm suy nghĩ, rốt cuộc là trùng hợp hay là do ta đa nghi? Người ngoài suy đoán thế nào về bức họa không quan trọng là tâm tư của ba người trên đài. Coi như mượn bức tranh này kéo gần khoảng cách với hoàng hậu, chỉ cần người nắm quyền cao nhất là hoàng thượng và hoàng hậu nhìn bằng con mắt khác là đủ. Còn quý phi ai thèm để ý. Bệ hạ, thần nữ lấy bức Kim Linh Thụy Lộc Đồ này làm quà mừng thọ cho Vinh Quý Phi. Khổng Tước xòe đuôi là điềm thái bình thịnh trị, tôn lên vẻ phong hoa tuyệt đại của nương nương. Bạch Ngọc ngậm linh chi là điềm lành, ngụ ý nương nương phúc thọ khang ninh. Kim Vũ ngân bao tỏa sáng lẫn nhau, ngụ ý kim chi ngọc diệp phúc thọ vẹn toàn. Mong bức tranh này có thể khiến hoàng thượng, hoàng hậu và quý phi nương nương mỉm cười. Nếu tranh của thần nữ còn nét nào vụng về, mong Vinh Quý Phi nương nương trộm lòng chỉ dạy. Chỉ dạy cái gì? Nếu bổn cung tỏ vẻ không vui, chẳng khác nào công khai bất kính với hoàng hậu. Huống hồ bệ hạ vừa khen tranh của nàng ta là tinh xảo. Vân Kỳ, bổn cung mà thật không ngờ đứa nhỏ như ngươi là vẻ giỏi như vậy. Khó cho ngươi, tuổi còn nhỏ mà đã có hiếu tâm, lại có tài xuất chúng, đáng được ban thưởng. Ban cho ngươi một cây trăm đồng châu, một cây ngọc như ý hòa điền, lại thêm 10 sắp gấm thục, đưa về hầu phủ. Bệ hạ anh minh. Tạ ơn bệ hạ. Ngươi học vẽ từ khi nào vậy? Sao ta chưa từng nghe nói? Sao? Bị ta làm cho kinh ngạc, càng thêm yêu thích ta rồi sao? Sao ngươi lại mặc vậy vậy hả? Ai thèm thích loại nữ nhân xấu xa như ngươi chứ? Suốt ngày ghen tuông vô cớ, đàn ông mà hẹp hòi như thế còn ra thể thống gì? Thỉnh giá đến Lãm Nguyệt Đài cầu phúc. Từng nghĩ rằng lấy lại được thân phận đích nữ hầu phủ sẽ nắm trong tay tất cả. Nào ngờ mọi thứ vẫn như cũ.
Vân Kỳ rõ ràng chỉ là hàng giả, vậy mà lại cướp hết sự chú ý, và sủng ái vốn phải thuộc về ta, không thể tiếp tục ngồi yên chịu trận. Tỷ tỷ, muội đi cùng tỷ. Đi cùng ta sao? Quan hệ giữa chúng ta từ khi nào lại thân thiết đến vậy? Muội vẫn luôn rất quan tâm tỷ tỷ mà. Không phải muội từng hứa sẽ nhờ mẫu thân mời thái y trong thái y viện chữa mặt cho tỷ hay sao? Gió đêm nay hơi lớn, tỷ nhớ phải che mặt cẩn thận đó. Đây, mặt nàng ta bị làm sao vậy? Tỷ tỷ, khăn che mặt của tỷ bị gió thổi bay rồi. Chuyện này không phải nàng ta nó bị nhiễm phong hàn, sợ lây bệnh cho người khác, nên mới đeo khăn che mặt sao? Thiên kim giả của học phủ cũng xấu quá rồi đó. Đúng vậy. Mặt của nàng bị làm sao vậy? Chẳng phải ngài muốn nói chuyện với ta sao? Ta đi báo một tiếng, đưa nàng rời khỏi đây trước, hoặc là sai người mang chiếc khăn khác tới. Không cần đâu. Dù sao mọi người cũng đã thấy cả rồi, che lại cũng chẳng có ý nghĩa gì. Tùy nàng. Hoắc tướng quân, là lỗi của ta. Vừa rồi là ta buộc khăn cho tỷ tỷ, không cẩn thận tuột tay, là lỗi của ta. Nếu người thấy có lỗi thì mau đi nhặt về đi. Nếu người thấy có lỗi thì mau đi nhặt về đi. Ta... Hoắc Kiêu, ta có chuyện muốn nói với ngài. Vậy ta đi trước giờ tỷ tỷ. Tịch Nguyệt, mặt của Vân Kỳ bị sao vậy? Muội cũng không biết. Mấy ngày trước vừa tỉnh dậy, mặt tỷ tỷ bỗng nhiên nổi đầy mẩn đỏ. Hôm qua muội còn xin mẫu thân đợi yến tiệc hôm nay kết thúc mời thái y trong cung đến khám cho tỷ tỷ. Chỉ mong không phải là bệnh truyền nhiễm nào đó. Tịch Nguyệt, muội quả là trong sáng lương thiện. Nàng... Hoàng thượng, hoàng hậu nương nương giá đáo. Làm tốt lắm. Tham kiến hoàng thượng. Miễn lễ. Mong thánh thể an khang, lục cung hòa thuận. Mong bệ hạ phúc thọ dài lâu, cũng mong thần thiếp được ở mãi bên người. Càng mong thần thiếp sớm sinh long tự, nối dõi hoàng gia. Ái phi có lòng, trẫm đương nhiên phải có hồi đáp. Hôm nay trẫm còn chuẩn bị một bất ngờ trong tỏ yến của nàng. Bệ hạ còn chuẩn bị bất ngờ gì cho thần thiếp? Ái phi, hãy ngẩng đầu nhìn xem. Đẹp quá. Đẹp quá đi. Đẹp thật đó. Đẹp thật đó. Có quà lớn quá đi. Đẹp quá. Như là chúng bồng lai tiên cảnh vậy. Đẹp quá đi. Đẹp thật Đẹp đó. thật đó. Đẹp quá đi. Đây là pháo hoa do Ba Tư tiến cống, trẫm đặc biệt cho người chuẩn bị. Quý phi hãy từ từ thưởng thức. Hoàng hậu nương nương, thần nữ nghe nói pháo hoa của Ba Tư tuy rực rỡ, nhưng khi đốt lên cũng tiềm ẩn nguy hiểm. Nương nương chi bằng lùi lại một chút. Đứa nhỏ này thật có lòng. Có điều mặt ngươi bị sao vậy? Bẩm hoàng hậu nương nương, mặt của thần nữ là...
có ẩn tình khác. Nguyên nhân trong đó lúc này không tiện thưa với nương nương. Con gái mà bỗng nhiên trên mặt nổi đầy mẩn thế này, chắc chắn lo lắng lắm. Nếu người cần, chờ thì xong ta sẽ bảo Thái Yêu qua xem, như vậy cũng sẽ yên tâm hơn. Đa tạ nương nương. Mau cứu giá. Hoàng hậu nương nương cẩn thận. Cẩn thận. Cẩn thận. Mau cứu giá. Cứu giá. Vừa rồi nếu không phải con bé kịp thời đẩy ta ra thì hậu quả thật không dám tưởng tượng. Dân Kỳ. Hoàng thượng. Dân Kỳ. Hoàng thượng. Cô không sao chứ? Ngã đau ở đâu? Ái Phi. Ái Phi. Không lẽ người vừa nãy đẩy hoàng hậu ra là Vân Kỳ? Tham kiến bệ hạ, mau đưa quý phi đến Chiêu Hòa Điện để chữa trị đi. Nếu không giữ được quý phi về Long Thai, trẫm sẽ khiến cả Thái Viện phải bồi tán. Hoàng thượng bớt giận, chúng thần nhất định sẽ dốc hết sức mình. Cứu con của thần thiếp. Ái Phi. Hoàng thượng, hãy đi cùng Vinh quý phi. Thọ yến hôm nay xảy ra biến cố, thần thiếp sẽ tự mình xử lý. Được, vất vả cho hoàng hậu rồi. Ái Phi. Dân Kỳ, người nói gì đi? Rốt cuộc người bị thương ở đâu vậy? Đứa trẻ ngoan, nói cho bổn cung con bị thương ở đâu. Bẩm hoàng hậu nương nương, là đầu gối. Vừa rồi thần nữ thấy mấy mảnh pháo hoa đó rơi về phía nương nương, chỉ nghĩ mau chóng đẩy nương nương ra, không ngờ lại sơ ý va vào bậc thềm. Không sao đâu, chỉ là vết thương nhỏ thôi, cùng lắm cũng chỉ là bầm tím vài ngày. Thần nữ về bôi chút thuốc trị tan máu bầm là khỏi. Mà con lắm lem hết rồi. Con bất chấp nguy hiểm cứu bổn cung phải cảm tạ con. Sau yến tiệc, ta sẽ sai nội phụ phủ đến Thái Y viện lấy kim sang dược và cao xoa tốt nhất cho con mang về tạ ơn hoàng hậu nương nương. Còn nhà đầu đó sao phần khí lại tốt đến vậy, cứ thế mà tình cờ có ân tình với hoàng hậu. Nếu hoàng hậu kiên nhớ ân tình cũng phải tính lên hầu phủ. Đi. Đa tạ hoàng hậu nương nương quan tâm. Nha đầu này bình thường yếu ớt, đụng một chút là khóc lóc ầm ĩ, không ngờ hôm nay lại gan dạ như vậy. Chắc là nhớ lời phụ thân dạy, phải kính trọng nương nương. Đợi về phủ, thần phụ sẽ cho đại phu giỏi nhất khám cho nó. Đường đường chớ lo. Tỷ tỷ không sao là tốt rồi. Chuyện này là sao? Chuyện này là sao? Hoàng hậu nương nương, chuyện này đừng động đậy, để bổn cung lau sạch mặt cho con. Chuyện này không phải Vân Kỳ đã trúng độc tuyết dung tán nên mặt mới nổi ban đỏ hay sao? Tại sao những nốt ban đỏ trên mặt lại lau được? Nó hoàn toàn không bị trúng độc. Nếu nó không trúng độc, tại sao lại giả vờ bị trúng độc? Vân Kỳ, nốt ban đỏ trên mặt con dù là dùng màu vẽ lên. Rốt cuộc chuyện này là sao? Bẩm hoàng hậu nương nương, hơn nữa. Con không cần phải sợ, hãy nói rõ sự thật cho bổn cung nghe. Hôm nay có bổn cung ở đây, nhất định sẽ đòi lại công bằng cho con. Nương nương, Vân Kỳ, đây là Tiêu phu nhân. Bổn cung đang hỏi Vân Kỳ, không hỏi người. Dạ, bẩm nương nương, nốt ban đỏ trên mặt thần nữ là mẫu thân bảo thần nữ vẽ lên. Mẫu thân nói đây là lần đầu muội muội vào cung sau khi trở về hầu phủ, không muốn con cướp mất hào quang của muội muội, vậy nên mới bảo con vẽ mặt thành bộ dạng này.
Thần nữ thật sự không muốn lộ diện với dáng vẻ này, cho nên mới đeo khăn che mặt. Không ngờ trước khi tới Lãm Nguyệt Đài, khăn che mặt lại bị gió thổi bay. Ai mà ngờ được, phu nhân Vĩnh An Hầu Phủ giống như nổi tiếng là người hiền lương thục đức, lại có thể làm ra chuyện này. Cho dù Vân Tịch Nguyệt kia mới là huyết mạch thật sự của hầu phủ, nhưng nếu bà ta đã nhận Vân Kỳ làm con nuôi thì cũng nên đối xử công bằng chứ. Đúng vậy, sao có thể thiên vị đến mức đó chứ? Dùng con gái nuôi làm nền, chỉ để nâng con gái ruột lên. Khăn che mặt của Vân Kỳ cũng là Vân Tịch Nguyệt làm bay. Nàng ta muốn để dung mạo xấu xí của Vân Kỳ lộ ra ngoài, đúng là vừa tâm cơ vừa độc ác. Khắp kinh thành triều đồn Vân Kỳ độc ác hống hách, nhưng nếu thật sự độc ác, sao có thể cam chịu nổi tủi nhục này? Trước mặt mọi người còn dám như vậy, ở hầu phủ Vân Kỳ không biết còn phải chịu bao nhiêu ấm ức nữa đây. Mẹ con các người đúng là hèn hạ. Tạ Thế Tử, huynh không thể nói mẫu thân và muội muội ta như vậy. Chuyện này cũng không thể trách mẫu thân và muội muội được. Mẫu thân chỉ lo lắng dung mạo muội muội không đẹp, nói nếu ta không giả xấu thì hôm nay ánh mắt của mọi người đều sẽ đổ dồn vào ta. Vậy sau này muội muội biết phải làm sao? Hoàng hậu nương nương minh xét. Trước đây thần phụ nuông chiều Vân Kỳ thế nào cả kinh thành đều thấy rõ. Thần phụ xem nó như Minh Châu trong tay, sao có thể làm ra chuyện này được? Chuyện này chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Trước đây Vân Kỳ là đích nữ của hầu phủ, cũng là ái nữ duy nhất của Tiêu phu nhân. Tiêu phu nhân đương nhiên yêu thương, nhưng giờ đây ái nữ thật sự của Tiêu phu nhân lại là người khác. Vân Kỳ chỉ là dưỡng nữ, không mang huyết thống của hầu phủ. Bổn cung muốn nhắc nhở phu nhân, có thêm một đứa con gái là phúc phần, nếu không thể đối xử công bằng, sẽ bị người ngoài chê cười. Tạ Ưng hoàng hậu nương nương dạy bảo, thần phụ nhất định ghi lòng tạc dạ, hết lòng dạy dỗ hai đứa con gái. Tiệc hôm nay đến đây thôi. Cung tiễn hoàng hậu nương nương. Sao rồi, con đứng dậy được không? Đâu? Được, Tiểu Tổ Tông, tao ôm ngươi dậy là được chứ gì. Để ta. Để ngài là có ý gì? Ta ôm nàng ấy, đưa nàng ấy về hầu phủ. Như giờ đâu? Ta và nàng ấy lớn lên cùng nhau, không lẽ Hoắc tướng quân lại thân với nàng ấy hơn ta sao? Nàng ấy là thê tử trước của ta. Vậy thì đã sao? Phu thê một ngày mà thôi. Ngày thứ hai sau khi thành thân, ngài đã hưu nàng ấy rồi. Giờ ở đây giả giờ quan tâm cái gì nữa? Tạ Thế Tử trước đó còn từng đi khắp nơi nói là ghét nàng ấy đến tận xương tủy. Giờ sao ta biết được ngài thật sự lo cho nàng ấy, hay là muốn nhân cơ hội này tổn thương nàng? Hoắc tướng quân và Tạ Thế Tử đừng tranh cãi nữa, chi bằng nghe ý của Dân cô nương, xem Dân cô nương muốn đi cùng ai. Ta có thể nói chứ? Đương nhiên. Vậy ta muốn... Bùi Thừa tướng ôm ta. Ngươi sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Quá ra ta mới là một tên hề nực cười. Ngươi muốn để ai ôm thì tùy, lão tử không quan tâm ngươi nữa. Vậy Bùi tướng ngài thần không muốn. Hơn nữa thần là quan văn, thể lực không đủ, việc này Hoắc tướng quân lại càng thích hợp hơn. Hoắc Kiều, Bùi Tiễn công chịu ôm ta, ta mất mặt quá. Ngươi cũng biết mất mặt à? Không phải, Bùi thừa tướng cũng đã từ chối rồi. Hoắc tướng quân còn bằng lòng ôm nàng ta sao? Hiện giờ ta còn mất mặt hơn nàng. Nàng không cần lo lắng chuyện mình mất mặt nữa. Hoắc tướng quân rốt cuộc bị Vân Kiều bỏ buồn hay thuốc lú gì vậy? Hay là có điểm yếu gì nằm trong tay nàng ta? Cũng không còn sớm nữa, các vị hãy về đi. Thái tử điện hạ, thần nữ cáo lui. Di thần cáo lui. Mẫu thân, đi thôi. Dân cô nương. Hoắc tướng quân, Dân cô nương,
Hoàng hậu nương nương nhờ nô tài gửi cô nương kim sang dược và cao xoa bóp. Giúp ta tạ ơn hoàng hậu nương nương. Hiện giờ bên Chiêu Hòa Điện thế nào rồi? Bẩm cô nương, các thái y đang dốc hết sức cứu chữa. Chỉ là long thai trong bụng Dinh Quý Phi e là... Hoàng hậu nương nương không bị liên lụy là tốt rồi. Đi thôi. Trong cốt truyện gốc, Vinh Quý Phi lợi dụng việc sảy thai vu oan hoàng hậu để ngã bà ta, khiến hoàng thượng nổi giận, thu hồi phượng ấn của hoàng hậu. Đó cũng là khởi đầu cho việc hoàng hậu bị Sở Tuyên Đế ghét bỏ. Nhưng mà ta đã tới đây thì chính là để chống lại thiên mệnh. Nếu trời cao muốn chôn vùi hoàng hậu và thái tử, ta càng muốn nâng họ lên. Hoa Kiều, giúp ta. Vậy ta đỡ nàng lên. Vừa rồi ta muốn bùi tiễn Ngô Minh, tướng quân không giận sao? Để ta xem vết thương của nàng. Hoắc tướng quân, tiện tới đây thôi, không phiền ngài bận tâm nữa. Dù sao, ngài cũng là phu quân trước. Là ngài. Nàng nghĩ là ai? Nếu đã vào cung, sao không diện kiến hoàng hậu và hoàng thượng, lại ngồi trong xe đợi ta? Ta tới không phải là vì họ, mà là vì nàng. Đau quá à. Sau này ta không muốn như vậy nữa đâu. Thoa thuốc xong sẽ không đau nữa. Đừng tự cắn mình. Nếu đau thì cắn ta. Tiểu thư, cuối cùng người cũng về rồi. Cái đuôi nhỏ của nàng tới rồi kìa. Nàng đi đi. Chân của ta e là không tiến nàng đoạn đường này được. Thưởng cho ngài. Cảm ơn ngài đã giúp ta thoa thuốc. Tiểu thư, Vân công tử và Khoác tướng quân đã đợi rất lâu rồi ạ. Tiểu thư, người mau xuống đi ạ. Tới đây. Âm hồn bất tán. Chân của Kỳ công tử không tiện. Việc tiếp theo cứ giao cho ta đi. Ngày thứ hai sau khi thành thân đã gửi hưu thư. Tại sao còn bám lấy tỷ ấy chứ? Còn dùng ngữ khí thân mật như vậy nữa. Người xứng sao? Hoắc tướng quân và tỷ tỷ không có quan hệ gì, nên tránh xa một chút thì tốt hơn. Tỷ tỷ bị thương rồi, lấy đệ ôm tỷ về. Nếu ta nhớ không lầm thì đây là lần đầu tiên đệ ấy chủ động gọi ta là tỷ tỷ, vì có Khoác Kiêu và Kỳ trước ở đây sao?
Tuệ Hoa. Không còn sớm nữa, các vị về nghỉ ngơi sớm đi, từ khác sẽ có người đến chăm sóc ta chu đáo. Quan hệ tỷ đệ vẫn còn bền vững hơn quan hệ phu thê. Các người vĩnh viễn không sánh được với quan hệ khăng khít với ta và Dân Kỳ. Đi. Thả ta xuống. Hôm nay bị pháo hoa làm bẩn cả người, ta phải tắm rửa. Đệ về hàng vu viện đi. Biết rồi. Chuẩn bị nước. Dạ. Tiểu thư thật xinh đẹp, nữ tử nhìn thấy cũng bị câu mất hồn phách. Tiểu thư, nô tỳ giúp người lau tóc thêm chút nữa nha. Không cần đâu, cứ để khô tự nhiên là được. Người lùi xuống trước đi. Dạ. Làm gì vậy? Vẫn nên lau khô thì tốt hơn, kẻo nhiễm phong hàn. Đệ đứng ở cửa lâu như vậy chỉ để lau tóc cho ta thôi sao? Không phải. Đây muốn xem vết thương của tỷ có phải nghiêm trọng lắm không? Không nghiêm trọng đến vậy, là ta giả vờ thôi. Nhưng nếu đệ muốn xem, vậy thì xem đi. Cái nào khiến tỷ ấy bị thương như vậy? Đúng là chán sống rồi. Đau không? Như này có thấy đỡ hơn không? Muốn hôn lên đó quá. Tiếp tục. Lên trên chút. Mẫu thân, là Vân Kỳ cố ý. Con thật sự không ngờ nàng ta lại có tâm cơ sâu đến vậy. Là con đã hại mẫu thân. Nói, rốt cuộc là có chuyện gì? Thưa phu nhân, nhị tiểu thư, lão nô quả thật không biết gì cả. Hôm đó sau khi người dặn dò xong, lão nô liền giao cho Lưu Mama đi làm.
Phu nhân, từ ngày đầu tiên, lão nô liền làm theo phân phó, trộn kỹ thuốc bột vào bát yến của đại tiểu thư. Sau đó, vị tiểu thư dặn dò tăng thêm liều lượng, lão nô cũng không dám chậm trễ. Hàng ngày yến gửi đến chút ảnh hiên, đại tiểu thư đều ăn hết. Nếu phải nói có gì bất thường, có lẽ là... Mau nói. Có lẽ cái gì? Có một sáng, lão nô sắp xếp xong việc ở nhà bếp, lúc quay về phòng, phát hiện gối đầu của mình giống như bị ai đó đụng vào, nhưng lão nô kiểm tra thấy lọ tuyết dung tán vẫn còn, bột thuốc ở bên trong dường như cũng không ít đi, nên không để trong lòng, nghĩ là do mình đa nghi. Ngu xuẩn! Biết rõ có điều bất thường còn không tới bẩm báo, cái đầu bột trên cổ để làm cảnh thôi sao? Mẫu thân, người đừng giận quá hại thân, tất cả những chuyện này đều là do Vân Kỳ quỷ kế đa đoan, không thể hoàn toàn trách luôn mama được. Đủ rồi, lôi xuống đi. Giờ đây, Vân Kỳ đã lộ diện trước mặt hoàng thượng, lại còn được hoàng hậu coi trọng. Bất luận trước kia thế nào, thì bây giờ dù có ra sao cũng không thể động đến nó nữa. Nó tâm cơ như vậy từ khi nào chứ? Mẫu thân, vậy chúng ta phải làm sao? Nguyệt Nhi cô yên tâm, mẫu thân tự có cách. Tuyết liên này chắc sẽ có hiệu quả đối với đôi chân của ngài. Các cười lai. Có người muốn bọn ta lấy mạng người. Lên, đừng đụng vào tỷ ấy. Không sao chứ? Đừng đụng vào tỷ ấy. Muốn động vào tỷ ấy thì bước qua xác của ta trước. Ta đưa đệ đi. Đệ điên rồi sao? Lúc nãy đệ suýt nữa mất mạng rồi. Hạt dẻ vẫn còn nóng, mau ăn đi. Đệ không sợ họ sao? Sợ, nhưng cũng không thể để tỷ bị thương. Đồ ngốc. Nhưng mà đệ bị thương rồi. Đệ không sao. Vết thương này không đáng là gì. Đi, về nhà. Ta có chuyện muốn nói với đệ. Mẫu thân đệ không phải tiền nữ bình thường. Bảy là thiên kim thẩm gia, cự phú Giang Nam. Năm xưa khi bọn buôn người bắt cóc, đã lưu lạc đến Phân gia. Hoa văn trên ngọc bội này giống hoa sen dây của Giang Nam. Có phải tỷ biết chuyện gì không? Mẫu thân ta thật sự là tự nguyện rời đi sao? Đây là tính vật của thẩm gia. Mẫu thân đệ vốn là con gái phú thương, năm đó sau khi tức lạc bị bán vào Vân phủ. Phát hiện ra Vân lão gia muốn dâng 7 châu quan trên làm thiếp, nên mới bỏ trốn ngay trong đêm. Đừng nghĩ đến chuyện tìm Vân lão gia tính sổ. Mạng của đệ đáng giá hơn mối thù đó nhiều. Nếu như đệ muốn tìm mẫu thân, ta có thể giúp đệ. Sao tỷ lại biết những chuyện này? Đệ tin ta không? Đệ tin ta là được. Ta sẽ không lừa đệ đâu. Những người kia tại sao lại muốn hại tỷ? Bọn chúng là ai? Những người kia tại sao lại muốn hại tỷ? Bọn chúng là ai? Sau khi ta từ hoàng cung trở về, mẹ con Tiêu Lan Thục đã coi ta như cái gai trong mắt. Nhưng muốn nhổ cái gai này đi, cũng phải xem bọn họ
có bản lĩnh đó hay không? Chị tỷ định làm thế nào? Còn có thể làm thế nào? Đương nhiên là bị thương nặng hơn chút. Bọn họ không phải muốn lấy mạng ta sao? Vậy ta sẽ giả vờ như đang thoi thóp nằm trên giường dưỡng bệnh. Đến lúc đó bọn họ hoặc là lơ là cảnh giác, hoặc là thừa cơ ra tay. Lúc đó ta phản kích thế nào, không cho bọn họ quyết định. Mẫu thân, con vừa sai nha hoàng thân cận đi nghe ngóng tình hình. Nghe nói Vân Kỳ lúc được khiêng về, máu ở sau lưng nhuộm đỏ cả y phục, bị thương như thế mà vẫn còn sống. Coi như nó mạng lớn. Chỉ sợ phía hoàng hậu nương nương sẽ không chịu để yên. Con cũng đang lo chuyện đó. Nghe nói hiện giờ Quách tướng quân đang canh giữ bên đó. Lỡ phát hiện ra Vân Kỳ bị ám sát, chắc chắn sẽ điều tra rõ chuyện này. Mặc dù người chúng ta phái đi không để lại dấu vết gì, nhưng lỡ như chúng ta đừng nói nữa. Bây giờ chỉ mong nó bị thương nặng hơn chút, tốt nhất là nằm liệt giường 10 ngày nửa tháng, không còn sức điều tra chuyện này. San bằng hết hang ổ của đám thích khách ở trong kinh thành cho ta. Ta muốn biết là cái nào đứng sau. Không sao chứ? Sao rồi? Có đau không? Thấy đâu? Ta đã sai người mang kim sang dược tốt nhất tới. Sao vậy? Chưa cầm máu được sao? Cái nào dám làm Vân Kỳ bị thương? Ta lập tức lôi cổ đám thích khách đó ra tính sổ. Vân Kỳ, người ở đây đợi ta. Dám đụng vào người của ta, chán sống rồi. Ta Lẫm Vũ. Đây nấu cháo táo đỏ bột máu. Sao vậy? Ta đang mở tiệc hay sao? Đừng nói nữa. Lo dưỡng thương đi. Thuốc này cầm máu nhanh. Ta đã dặn đại phu pha vào đơn thuốc, hiệu quả tốt hơn. Vân Kỳ, ngươi đừng sợ. Ta đã sai thị vệ canh giữ ở cửa rồi. Ai cũng đừng hòng vào đây làm hại ngươi. Đợi ngươi khỏi bệnh, ta sẽ đi sang bằng xà quyệt của bọn chúng. Được. Vở kịch dạy chó trốn kinh thành này cũng chỉ mới bắt đầu thôi.